Tin vui là bạn đã xuyên không rồi. Sở hữu công pháp y hệt như nam chính. Tin buồn là công pháp này có được do đầu độc sư phụ mà đoạt lấy. Tệ hơn nữa là sư phụ vẫn chưa ra đi hẳn, mà đã trở thành lão gia trong nhẫn của thiên mệnh chi tử. Các vị tán tu, 3 ngày sau Vân Mộng bí cảnh sẽ mở cửa. Ai muốn đi, có thể đi theo Tứ Hải Tiên Minh của ta cùng tham gia. Lần này Tứ Hải Tiên Minh đúng là hào phóng thật, lại còn chiêu mộ tán tu đi thu thập linh dược. Nói thì nghe hay lắm, chẳng qua là vì bí cảnh quá nguy hiểm. Tứ Hải Tiên Minh cần bia đỡ đạn để dò đường thôi. Dù nguy hiểm thì ta cũng phải thử một phen. Cho tới khi dẫm được Lâm Hạo là có thể luyện đan rồi. Tinh, tu tiên mô phỏng khí đã liên kết thành công, tặng kèm 3 lần cơ hội. Có bắt đầu mô phỏng không? Trời đất ơi, cái ngón tay vàng của ta cuối cùng cũng tới rồi. Bắt đầu mô phỏng. Mô phỏng bắt đầu. Đây là năm thứ 3 bạn xuyên không tới đây. Bạn vẫn dậm chân tại chỗ ở luyện khí tầng 3. Đang lúc lo sốt vó, bạn đã gia nhập đội ngũ thám hiểm bí cảnh của Tứ Hải Tiên Minh. Bạn cùng 6 tán tu khác được phân tới canh giữ vùng rìa bí cảnh. Một đồng đội đã ra đi. Bạn hái được 3 gốc linh dược hạ phẩm. Ngày hôm sau chặn trán nhện độc, đồng đội lại mất thêm 2 người nữa. Bạn hái được 7 gốc linh dược hạ phẩm, nhưng không may trúng độc nên bị đuổi khỏi bí cảnh. Sau khi nộp 70% thuế thu thập, chỉ còn lại 3 gốc linh dược. Bạn đổi tất cả thành nguyên liệu luyện đan, nhưng do thiếu kinh nghiệm, bạn chỉ luyện ra được 10 viên Hoàng Long đan. 10 ngày sau đột phá luyện khí tầng 4. 3 tháng sau đan dược cạn kiệt, một bóng hình hư ảo lướt tới. Chính là sư phụ của bạn, Đan Tôn Giả. Bên cạnh ông ấy còn có một thanh niên lạnh lùng. Đồ nhi ngoan của ta, ngươi không ngờ tới đúng không? Sáu sư vẫn còn sống đây này. Thanh niên bên cạnh lóe lên một cái, cơn đau dữ dội ập đến. Bạn đã đăng xuất. Lần mô phỏng này kết thúc, ký chủ có thể nhận một trong các phần thưởng sau. Một là tu 6 luyện khí tầng 4, 2 là kinh nghiệm mô phỏng. Số lần mô phỏng còn lại 2 lần. Sư phụ vẫn chưa mất nhỉ? Đều tại tên tiền nhận tham 5 bộ công pháp đó. Bộ Viêm Lăng Tuyệt chỉ cần một ngọn hòa là có thể mạnh lên, nếu không cũng chẳng kết đoán sâu thế này. Mặc kệ đi, vẫn còn 3 tháng nữa. Hệ thống, nhận phần thưởng luyện khí tầng 4. Tiếp tục mô phỏng. Mô phỏng bắt đầu. Bạn xuyên không đến thế giới tu tiên đã được 3 năm. Vì Đan Tôn Giả sắp tìm đến xử lý mình, bạn gia nhập đội thám hiểm Vân Mộng bí cảnh của Tứ Hải Tiên Minh. Bạn đạt tới luyện khí tầng 4, trở thành đội trưởng, dẫn dắt 6 vị tán tu. Ngày đầu tiên bạn nhiều lần cảnh báo đội ngũ, thu hoạch được 10 gốc linh dược thứ phẩm. Ngày thứ 2 các bạn phát hiện ra một ruộng linh dược, nhưng bên trong có ẩn nấp nhện độc. Bạn báo cáo xin chỉ thị, nhờ đó nhận được 10 gốc linh dược ưu phẩm. Ngày thứ 3, trong bí cảnh Hắc Quang Đại Thịnh, một con dao long đầy hắc khí đâm sầm loạn xạ. Bạn bị Tứ Hải Tiên Minh triệu tập rời khỏi bí cảnh. Sau khi nộp 60% thuế thu thập, bạn đem số linh dược còn lại đổi lấy nguyên liệu luyện đan. Việc luyện đan giúp luyện đan thuật hơi tiến bộ một chút. Nhận được 40 viên Hoàng Long đan. Bạn uống đan dược tu luyện sau 20 ngày, đột phá lên luyện khí tầng 5. Bạn lo Đan Tôn Giả sẽ tới tìm mình, nên âm thầm rời khỏi phường thị, đi tới thị trấn Ông Thản hẻo lánh. Bạn vừa mới tới nơi, một bóng hình hư ảo đã bay tới. Chính là tàn hồn của Đan Tôn Giả. Bên cạnh vẫn là một thanh niên lạnh lùng. Người trẻ tuổi đó vụt tới trước mặt bạn. Cơn đau dữ dội ập đến, bạn đã bay màu. Vậy thật, sao lại như thế này chứ? Thị trấn Ông Thản địa thế hẻo lánh vậy mà vẫn không tránh khỏi bị truy xử. Chẳng lẽ Đan Tôn Giả có bí pháp theo dấu sao? Trời đất, trấn Ông Thản, thành Ông Thản, không lẽ thanh niên đó chính là Tiêu Hòa Hòa ư? Hỏng rồi, mình trở thành phản diện rồi. Nhưng dù ngươi có là nam chính thì đã sao, còn có thể mạnh hơn cả Hắc à? Nhận tu 6 luyện khí tầng 5. Phê quá, đưa cho ta. Tiếp tục mô phỏng. Mô phỏng bắt đầu. Bạn ở luyện khí tầng 5, quyết định gia nhập đội ngũ thám hiểm của Tứ Hải Tiên Minh. Vì bạn đang ở luyện khí tầng 5, nên được sắp xếp thu thập ở khu vực nội 6. Ngày thứ nhất bạn thu hoạch được 15 gốc linh dược, chặn trán một đám muỗi hút xì dầu kỳ lạ. Ngày thứ 2 bạn thu hoạch được 11 gốc linh dược, trong đó có một gốc tử tâm thảo 900 năm. Ngày thứ 3 Hắc Quang Đại Thịnh, một con dao long đâm sầm loạn xạ trong bí cảnh. Vì bạn đang ở luyện khí tầng 5, nên bị người của Tứ Hải Tiên Minh triệu tập, lập thành trận pháp đối kháng dao long. Cuối cùng dao long bị thu phục. Vì bạn là người tham chiến, nên Tứ Hải Tiên Minh chỉ thu của bạn một nửa thuế thu thập. Bạn đem số linh dược còn lại đổi lấy nguyên liệu luyện đan. Việc luyện đan giúp luyện đan thuật hơi tiến bộ một chút. Nhận được 150 viên Hoàng Long đan. 60 ngày sau bạn đột phá lên luyện khí tầng 6. Bạn lo Đan Tôn Giả sẽ tìm tới tận cửa, nên quyết định trốn sớm.
Bạn chạy tới một nơi gọi là phường thị Bạch Vân. Năm đầu tiên, bạn khổ cực tu luyện cuối cùng cũng đột phá tới luyện khí tầng 7. Nhưng bạn nhận ra Hoàng Long đan đã hết tác dụng với mình rồi. Chỉ có uống đan dược cấp cao hơn mới có thể tiếp tục tăng tu 6. Năm thứ nhất tháng thứ hai, Đan tôn giả đã tìm thấy bạn, định xử lý bạn luôn. Trước khi mất bạn hỏi đối phương sao tìm được mình. Ngươi mang theo đan lô của ta, cho dù ngươi trốn đi đâu, ta cũng có thể tìm thấy ngươi. Đây là đồ đệ mới ta vừa nhận, Tiêu Hàn, xử lý hắn đi. Chúng ta tới linh xà cốc lấy linh hỏa, bạn đã ra đi. Hóa ra là cái đan lô này làm hại mình. Lần mô phỏng tới phải đem bán nó mới được. Hệ thống, nhận tu 6 luyện khí tầng 7. Lần mô phỏng này bạn còn nghe ngóng được tin tức về linh hỏa. Từ lúc xuyên không tới giờ bạn luôn nghiên cứu. Biết được thiên hỏa có 36 loại, địa hỏa có 72 loại. Những năm qua bạn tra cứu cổ tịch, nhưng chẳng thu hoạch được gì. Không ngờ lần mô phỏng này lại cho bạn biết tin tức về linh hỏa. Bắt đầu lần mô phỏng tiếp theo, tinh. Số lần mô phỏng không đủ, ký chủ có thể dùng 3 viên linh thạch hạ phẩm để đổi lấy một lần cơ hội mô phỏng. Ta cũng không phải người keo kiệt. 3 năm nay dành dụm được 13 viên linh thạch đưa hết cho người đấy. Tập trước kể rằng, bạn biết được người xử lý mình tên là Tiêu Hàn. Lần mô phỏng thứ 4 bắt đầu đột phá. Bạn ở luyện khí tầng 7, gia nhập đội ngũ thám hiểm của Tứ Hải Tiên Minh. Vì bạn đang ở luyện khí tầng 7, nhiệm vụ của bạn là giúp tán tu xua đuổi yêu thú canh giữ. Để đáp lại, bạn được ưu tiên thu thập linh dược. Ngày đầu tiên bạn nhận được tín hiệu cầu cứu. Một nhóm tán tu chạm trán một con bọ cạp độc luyện khí tầng 5. Bạn đã xử lý con bọ cạp độc đó, lấy được gốc linh dược lâu năm nhất. Ngày thứ hai một nhóm tán tu khác bị một đám nhện độc luyện khí tầng 3 vây công. Bạn lại ra tay tiêu diệt đám nhện độc, lấy được gốc linh dược lâu năm nhất. Ngày thứ ba bí cảnh tỏa ánh sáng lạ. Một con dao long đâm sầm loạn xạ trong bí cảnh. Vì bạn đang ở luyện khí tầng 7 nên được triệu tập lại, cùng nhau đối kháng con dao long bán bộ trúc cơ. Cuối cùng dao long bị thu phục. Vì bạn là nhân lực chủ chiến nên Tứ Hải Tiên Minh không thu thuế thu thập của bạn. Bạn đổi linh dược lấy nguyên liệu luyện đan luyện khí. Do lần đầu luyện chế nên chỉ được 20 viên luyện khí đan. 70 ngày sau bạn đột phá lên luyện khí tầng 8, nhưng cũng tiêu hao hết toàn bộ đan dược. Bạn sợ đan tôn giả tìm tới cửa nên quyết định bán quách cái đan lô đi. Bạn tìm tới người phụ trách thương hội Tứ Hải là Triệu Đại Bảo. Triệu Đại Bảo vừa nhìn thấy lò luyện đan thì mắt sáng rỡ, hỏi bạn lấy được nó từ đâu. Bạn thấy có gì đó không ổn, đối phương có lẽ nhận ra cái lò này. Bạn quay người chạy phăng ra khỏi phường thị. Thực lực hai bên ngang ngửa, hắn không ngăn được bạn chạy khỏi phường thị. Phường thị Bạch Vân bạn cũng không dám tới thương hội Tứ Hải. Ở phường thị Bạch Vân cũng có người của bọn họ. Bạn đi thẳng về hướng bắc, trốn vào dãy núi Lạc Hà hoang vu hẻo lánh. 3 ngày sau bạn tìm thấy một hang động, bắt đầu bế quan tu luyện. Nhưng bế quan 2 tháng, thực lực không hề tiến triển chút nào. Trong lúc lo lắng, bạn cải trang đến phường thị Bạch Vân nghe ngóng tin tức. Thấy thương hội Tứ Hải không hề truy tra hành tung của mình, bạn bèn định cư luôn ở phường thị Bạch Vân. Tháng thứ 6, bạn đi thám hiểm ở núi Lạc Hà, quen biết một nữ tu tên là Hạ Hiểu Thiền. Cô ấy có tu 6 xấp xỉ bạn. Các bạn cùng nhau trở về phường thị Bạch Vân. Tháng thứ 7 hai người bắt đầu hợp tác, cùng nhau ra ngoài thám hiểm. 1 năm 2 tháng trôi qua, Đan tôn giả và Tiêu Hàn mãi vẫn không xuất hiện ở phường thị Bạch Vân. Bạn hoàn toàn yên tâm. 1 năm 5 tháng sau, bạn và Hạ Hiểu Thiền kết thành đạo lữ. Trên con đường tu tiên hai người hỗ trợ lẫn nhau, cùng tiến cùng lôi. 1 năm 6 tháng sau, mà đạo tấn công, đánh chiếm phường thị Bạch Vân. Bạn và Hạ Hiểu Thiền đang làm nhiệm vụ ngoài thành nên thoát được một kiếp. Các bạn tới phường thị Vẫn Tinh lánh nạn, nhưng phát hiện nơi đó cũng đã bị ma đạo chiếm đóng. Hỏi thăm mới biết được, rất nhiều phường thị và tông môn tiên đạo đều đã thất thủ. Hạ Hiểu Thiền đề nghị đi tới một nơi bí mật. Bạn đi theo cô ấy băng qua một hồ nước, đi vào một hang động, đến được một nơi như thế ngoại đào nguyên. Ở đây có hàng trăm hộ gia đình, sống cuộc đời cày cấy dệt vải bình yên. Các bạn gia nhập ngôi làng nhỏ này, buông bỏ đồ chơi bay lượn, học cách làm ruộng, dần dần hòa nhập vào cuộc sống yên bình này. Cái quái gì vậy, vừa tìm được đạo lữ cái là hưởng lạc luôn rồi sao? Người phụ nữ này đáng bị loại bỏ, làm hỏng đạo tâm của ta rồi. Hệ thống, ta có thể dùng lần mô phỏng này không? Mỗi lần mô phỏng đều đại diện cho vận mệnh tương lai của bạn, trừ khi mất đi, nếu không thì không thể thoát ra. Năm thứ 3, con trai đầu lòng Lý Phàm của các bạn chào đời. Thằng bé không có linh căn,
Năm thứ 5 con gái Lý Vinh chào đời. Sở hữu tam linh căn. Năm thứ 7 đứa con thứ 3 Lý Thiên chào đời. Mang trong mình thiên linh căn, từ chất bất phàm. Lý Thiên 3 tuổi bước vào luyện khí tầng 1, 12 tuổi đạt tới luyện khí tầng 10, luôn khao khát thế giới bên ngoài. Năm thứ 20 con trai lớn Lý Phàm 17 tuổi. Bạn thu xếp hôn sự cho nó. Cùng năm đó Lý Thiên âm thầm rời khỏi thế ngoại đào nguyên. Lòng bạn bất an, bạn định tu luyện trở lại. Nhưng vì 20 năm hoang phế nên chẳng có kết quả gì. Năm thứ 25, Lý Thiên trở về với tu 6 trúc cơ kỳ. Thông báo bên ngoài đang có tiên ma đại chiến. Tiên đạo xuất hiện 2 vị thiên kiêu. Một người tên là Tiêu Hàn, linh hỏa đạo pháp lừng danh thiên hạ, áp đảo thế hệ trẻ của ma đạo. Còn có một người tên là Lý Hạo, pháp võ song tu, thực lực kinh khủng tới nay. Bạn thấy cái tên Lý Hạo này hơi quen quen, nhưng nhất thời không nhớ ra được. Năm thứ 20 một ma đầu trúc cơ kỳ đã phát hiện ra lối vào thế ngoại đào nguyên. Bạn và Hạ Hiểu Thiên cầm lấy đồ chơi bay lượn đã lâu không dùng, chuẩn bị nghênh địch. Ma đầu cười lạnh một tiếng, lấy ra vạn hồn phiên, vô số oan hồn, lệ quỷ ùa ra như ông vỡ tổ, cả ngày dốc sức kháng cự. Nhưng thực lực quá chênh lệch, bạn liều hết sức bảo vệ gia đình, nhưng bị âm sát chi khí của vạn hồn phiên xâm thực, cuối cùng ngã xuống trong vũng xi dâu. Trong lúc hấp hối, bạn thấy con trai Lý Thiên mắt đỏ ngầu, ôm lấy ma đầu tự đăng xuất vĩnh viễn. Bạn đã bay màu. Tập trước kể rằng 1 năm rưỡi sau tiên ma đại chiến, 2 tên thiên mệnh chi tử trỗi dậy. Lần mô phỏng này kết thúc, bạn có thể nhận một trong các phần thưởng sau. Mình lại đi tìm vợ cơ đấy, lại còn sinh con đẻ cái hồ đồ như vậy, sống hết một đời tầm thường. Lần mô phỏng tới nhất định phải đi lấy linh hỏa. Nhận tu 6 luyện khí, tầng 8. Hệ thống tiếp tục mô phỏng. Mô phỏng bắt đầu. Đây là năm thứ 3 bạn xuyên không. Bạn ở luyện khí tầng 8, gia nhập đội thám hiểm bí cảnh của Tứ Hải Tiên Minh. Vì bạn đang ở luyện khí tầng 8, nên được sắp xếp bảo vệ an toàn cho các tán tu trong bí cảnh. Để đáp lại, bạn được ưu tiên thu thập linh dược. Ngày đầu tiên bạn nhận được tín hiệu cầu cứu. Một nhóm tán tu chặn trán một con cóc độc luyện khí tầng 6. Bạn tới nơi rồi xử lý nó luôn. Nhận được gốc linh dược lâu năm nhất. Ngày thứ 2 lại nhận được tín hiệu cầu cứu. Một nhóm tán tu khác bị một bầy yêu lang luyện khí tầng 5 vây công. Bạn lại ra tay tiêu diệt bầy yêu lang, nhận được linh dược quý giá nhất. Ngày thứ 3 bí cảnh tỏa ánh sáng lạ. Một con dao long đâm sầm loạn xạ trong bí cảnh. Vì bạn đang ở luyện khí tầng 8, nên đã được Tứ Hải Tiên Minh triệu tập, cùng nhau đối kháng con dao long bán bộ trúc cơ. Bạn truyền pháp lực vào pháp khí cực phẩm của Tứ Hải Tiên Minh. Cuối cùng dao long bị Tứ Hải Tiên Minh thu đi. Vì bạn là nhân lực chủ chiến, nên Tứ Hải Tiên Minh không thu thuế thu thập của bạn, mà còn cho thêm mấy gốc linh dược coi như thù lao. Bạn đổi linh dược lấy nguyên liệu luyện khí đan. Lúc luyện đan bạn thấy quen tay lạ thường. Cuối cùng thu được 60 viên luyện khí đan. 70 ngày sau bạn lo đan tôn giả tìm tới cửa. Bạn quyết định đem đan lô giấu đi. Sau đó rời khỏi phường thị Vẫn Tinh, đi tới Linh Xà Cốc. Tháng thứ 3 bạn tìm kiếm kỹ càng trong Linh Xà Cốc, nhưng chẳng thấy tung tích linh hỏa đâu cả. Bạn quyết định thu thập nọc rắn để luyện chế vạn độc đan. Tháng thứ 4 bạn vừa tìm linh hỏa, vừa thu thập nọc rắn. Tháng thứ 6 trong lúc tìm kiếm linh hỏa, bạn đột phá lên luyện khí tầng 9. Tháng thứ 7, cuối cùng bạn cũng thu thập đủ nọc rắn, bắt đầu luyện chế vạn độc đan. Bạn phát hiện ra mình trong khoản luyện độc đan lại có thiên phú kinh người. Luyện một lần là thành công vạn độc đan luôn. Tháng thứ 8, bạn phát hiện ra đám linh xà này cảnh giới đã đạt tới luyện khí tầng 6. Có con thậm chí đạt tới luyện khí tầng 9. Tháng thứ 10 vẫn không có tin gì về linh hỏa. Linh xà cấp cao trong Linh Xà Cốc ngày càng nhiều. Bạn buộc phải quay lại phường thị Vẫn Tinh, bán nguyên liệu thu hoạch được cho thương hội Tứ Hải. Bạn quay lại chỗ ở cũ thì thấy nó đã bị san bằng thành bình địa rồi. Cái đan lô bạn giấu cũng không cánh mà bay. Bạn mua một lượng lớn giải độc đan, đồ chơi tấn công và đồ chơi phòng ngự, lại đi tới Linh Xà Cốc một lần nữa. Tháng thứ 11, bạn thám hiểm khu vực ngoại 6 Linh Xà Cốc, vẫn không tìm thấy linh hỏa. Tháng thứ 12, vừa mới vào khu vực trung tâm, một con linh xà xuất hiện sau lưng bạn, tung đòn chí mạng. Bạn đã hẹo. Lần mô phỏng này kết thúc, bạn có thể nhận một trong các phần thưởng sau.
Đan lô giấu đi đã bị lấy mất rồi, chứng tỏ sư phụ đã tới đây. Vạn độc đan này uy lực rất lớn, đủ để đe dọa cả tu sĩ trúc cơ kỳ. Nhưng tu 6 mới là cái tăng tiến thực sự. Hệ thống nhận tu 6 luyện khí tầng 9. Tiếp tục mô phỏng. Mô phỏng bắt đầu. Đây là năm thứ 3 bạn xuyên không. Tu 6 đạt tới luyện khí tầng 9. 2 ngày sau bạn đi tham gia Vân Mộng bí cảnh, thể hiện ra tu 6 luyện khí tầng 9. Nhưng Tứ Hải Tiên Minh lại từ chối cho bạn gia nhập, lời lẽ còn đầy vẻ cảnh giác. Trong lòng bạn nghi hoặc, không dám dừng lại lâu, mau chóng rời đi. Sau khi về nhà bạn lo lắng, đan tôn giả sẽ thông qua đan lô mà tìm thấy bạn. Bạn rời khỏi phường thị Vẫn Tinh. Lúc đi ngang qua một hố phân, bạn đã ném cái đan lô vào đó. Bạn đi tới Linh Xà Cốc tìm linh hỏa. Bạn thám hiểm khu vực ngoại 6 suốt 1 năm, vẫn chẳng thấy linh hỏa đâu. Nhưng bạn không dám tiến vào nội 6, chỉ có thể ngậm ngùi về nhà. 1 năm rưỡi sau, tiên ma đại chiến bùng nổ, nhiều thế lực bị tan rã. Phường thị Vẫn Tinh nơi bạn ở cũng bị phá hủy. Để chống lại ma đạo, bạn gia nhập đội ngũ có 3 vị cường giả kim đan, trấn giữ ở Tam Tiên Thành. Bạn được phân vào một đội diệt ma. Đội trưởng là một tu sĩ luyện khí tầng 10. Nhiệm vụ đầu tiên, ma tu tập kích phường thị. Các bạn đi tới chi viện. Sau một trận ác chiến, xử lý được 3 tên ma tu, đội của bạn cũng hy sinh mất 2 người. Bạn phát hiện ma tu cũng chia thành đội 10 người. Rất nhanh sau đó đội được bổ sung người mới, khôi phục lại đủ quân số. Nhiệm vụ thứ 2, ma tu lại tiếp tục gây rối, cả đội lập tức xuất phát. Lúc giao chiến một đồng đội đã ra đi, viện binh ma đạo lập tức kéo tới. Các bạn chỉ còn cách rút lui. Từ đó về sau tiên ma đại chiến liên miên không dứt. Bạn trải qua hàng chục trận huyết chiến, tu 6 ma luyện đột phá lên luyện khí tầng 10. Bạn lại đi tới Linh Xà Cốc một lần nữa, lần này đi thẳng vào khu vực nội 6. Một con linh xà xuất hiện. Bạn và nó đại chiến một trận, hai bên ngang tài ngang sức, không ai làm gì được ai. Bạn và linh xà dây dưa suốt 1 năm, nó bị bạn làm phiền tới mức không chịu nổi, cuối cùng đã nói cho bạn biết vị trí linh hỏa. Bạn vui mừng khôn xiết chạy tới đó, nhưng phát hiện linh hỏa đã sớm bị người khác lấy đi rồi, chỉ còn sót lại một tia hỏa linh khí yếu ớt. Bạn đầy nuối tiếc trở về Tam Tiên Thành. Năm thứ 3 bạn thấy một bản mật văn. Tứ Hải Tiên Minh, con dao long thu phục được ở Vân Mộng bí cảnh năm đó, căn bản không phải yêu thú, mà là pháp bảo ma đạo Hoàng Quyền Đồ. Điều làm bạn kinh hãi hơn là bọn họ còn âm thầm cấu kết với ma đạo. Năm thứ 4 đội trưởng ra đi, bạn tiếp quản chức đội trưởng mới, tiếp tục dẫn đội dốc sức chiến đấu. Năm thứ 5 một con hắc dao long xé tòa không trung lao tới, một cú tông nát đại trận hộ thành của Tam Tiên Thành. Ma tu tràn vào như nước lũ. Bạn cùng các thành viên cố sức kháng cự, cuối cùng hy sinh dưới sự vây công của ma đạo. Lúc hấp hối, một bóng người quen thuộc đạp không mà tới. Mỗi bước chân nở ra một đóa sen, lửa cháy quấn quanh thân, tựa như một vị quân vương đang quan sát. Lần mô phỏng này kết thúc, bạn có thể nhận một trong các phần thưởng sau. 5 năm sau Tiêu Hàn ít nhất cũng là kim đan kỳ rồi. Nếu có được linh hỏa, có lẽ mình cũng có thể sở hữu thực lực như Tiêu Hàn. Lần này Tứ Hải Tiên Minh cấu kết với ma đạo, chẳng trách sau khi mình đạt luyện khí tầng 9, bọn họ lại từ chối cho mình vào bí cảnh. Xem ra lần mô phỏng tới nhất định phải giấu thực lực. Kinh nghiệm mô phỏng này có hàng trăm trận chiến, có thể đánh ngang ngửa với linh xà. Nhưng tu 6 luyện khí tầng 10 mới là cái gốc để mình sống sót trong thời loạn thế này. Nhận tu 6 luyện khí tầng 10. Tiếp tục mô phỏng. Mô phỏng bắt đầu. Bạn giấu tu 6 của mình, gia nhập đội thám hiểm của Tứ Hải Tiên Minh. Nhiệm vụ là bảo vệ tán tu thu thập linh dược. 2 ngày đầu nhiệm vụ thuận lợi. Ngày thứ 3 trong bí cảnh, hắc quang đại thịnh, một con hắc khí dao long đâm sầm loạn xạ trong bí cảnh. Bạn bị người của Tứ Hải Tiên Minh triệu tập, cùng nhau đối phó dao long. Bạn chú ý thấy khi đồ chơi bay lượn chém vào dao long, phát ra tiếng kim khí va chạm vào nhau. Bạn lập tức nhận ra ngay, con dao long này là một món pháp bảo vô chủ, đang hành động theo bản năng. Bạn nảy sinh ý định tranh đoạt. Liền nhìn quanh bốn phía, Tứ Hải Tiên Minh chỉ có 2 vị tu sĩ luyện khí tầng 10. Số còn lại đều là tán tu được triệu tập đến. Sau một hồi ác chiến, Tứ Hải Tiên Minh đã dùng pháp khí khống chế được dao long. Ngay khi đang định thu hồi pháp bảo, bạn tung ra đan lô của đan tôn giả, truyền linh lực vào bên trong. Lò luyện đan lập tức bùng nổ kim quang chói mắt. Trong nháy mắt, ngoại trừ kẻ đang khống chế Hoàng Quyền Ma Đồ, những người còn lại đều bị hút về phía lò luyện đan. Bạn lập tức ra tay, mục tiêu nhắm thẳng vào tu sĩ đang khống chế Hoàng Quyền Ma Đồ. Đối phương đang toàn tâm toàn ý điều khiển pháp khí, hoàn toàn không ngờ tới sẽ có người đánh lén. Bạn lập tức loại bỏ hắn trong tích tắc, cướp lấy 2 kiện pháp bảo rồi hướng về phía bên ngoài bí cảnh mà chạy trốn. Người của Tứ Hải Tiên Minh đang dốc lực truy bắt, đan lô căn bản không thể ngăn cản được lâu. Bạn đã thành công thoát khỏi nghịch cảnh, chạy thẳng đến núi Lạc Hà, nơi đó người thưa cảnh vắng, là nơi ẩn náu cực kỳ lý tưởng.
Bạn tìm thấy một sơn động. Sau khi đặt cấm chế liền trốn vào trong. Bạn lấy hoàng quyền ma đồ ra, phát hiện bản thân lại không thể luyện hóa. Bạn lấy ra một chiến lợi phẩm khác. Đây là một kiện cực phẩm pháp khí, tỏa ra linh quang nhàn nhạt. Bạn bắt đầu thử luyện hóa. 3 tháng sau, cuối cùng bạn đã luyện hóa hoàn toàn kiện cực phẩm pháp khí này. Bạn quyết định lên đường đến linh xà cốc tìm linh hỏa. Vừa đến vòng trong linh xà cốc, một con linh xà luyện khí tầng 10 xuất hiện. Bạn vừa giao thủ với nó đã lập tức bại trận. Bạn vội vàng sử dụng cực phẩm pháp khí. Bạn đặt tên cho nó là Đằng Đằng. Linh xà bị bạn đánh lén, rơi vào thế yếu. Linh xà bất lực, đành tiết lộ vị trí cụ thể của linh hỏa cho bạn. Bạn theo sự chỉ dẫn của linh xà đi sâu vào linh xà cốc. Bạn nhìn thấy một đóa hỏa diễm đang nhảy múa. Đây chính là linh hỏa mà bạn đang tìm kiếm. Còn chưa đợi bạn tiến lại gần, linh hỏa đã tỏa ra uy áp mạnh mẽ ngang ngửa trúc cơ kỳ. Bạn quyết đoán rút lui khỏi linh xà cốc. Sau khi cải trang, bạn đi đến Tam Tiên Thành. Đi tới phủ thành chủ, Nhị thành chủ đã tiếp đón bạn. Bạn nửa thật nửa giả nói với ông ta rằng Tứ Hải Tiên Minh có khả năng cấu kết với ma đạo. Anh Xuân cảm thấy vô cùng chấn kinh, nói rằng sẽ tiến hành điều tra. Thấy ông ta định rời đi, bạn ngăn lại, lấy hoàng quyền ma đồ ra giao dịch với ông ta. Bạn nhận được một bộ tên là Mã Ngưu Đoán Thể Quyết, một công pháp luyện thể huyền cấp, một thanh phi kiếm cực phẩm pháp khí, 2 vạn linh thạch cùng một số đan dược. Sau đó bạn định cư tại Tam Tiên Thành. Tháng đầu tiên, bạn thành công bước vào luyện thể tầng 1, cảm nhận được cơ thể mạnh lên rõ rệt. Tu 6 luyện khí cũng đang từ từ tăng trưởng, nhờ có lượng lớn đan dược hỗ trợ. Tháng thứ 3, bạn bước vào luyện thể tầng 2. Tháng thứ 5, bạn bước vào luyện thể tầng 3. Tháng thứ 8, bạn bước vào luyện thể tầng 4. Năm đầu tiên, bạn bước vào luyện thể tầng 5. Bạn cảm thấy thời gian đã chín muồi, lại lần nữa đi sâu vào linh xà cốc. Dung nham chân hỏa vẫn lẳng lặng lơ lửng giữa hồ dung nham. Sở hữu tu 6 luyện thể tầng 5, bạn đã có chút sức đề kháng với luồng hơi nóng này. Bạn dựa vào tu 6 luyện thể tầng 5 tiếp cận dung nham chân hỏa. Bạn phát hiện chân hỏa lại có tác dụng cực lớn đối với việc luyện thể của bạn, còn hiệu quả hơn cả việc uống đan dược. Sau 1 năm 1 tháng, bạn đột phá đến luyện thể tầng 6. Sau 1 năm 3 tháng, bạn đột phá đến luyện thể tầng 7. Sau 1 năm 5 tháng, bạn cảm thấy sắp đột phá luyện thể tầng 8. Ngay lúc này, 2 bóng người đột nhiên xuất hiện. Chính là sư phụ Đan Tôn giả và Tiêu Hàn của bạn. Thả ta đi, nếu không ta sẽ nuốt luôn linh hỏa đấy, ha ha ha. Đồ nhi ngoan của ta, dung nham chân hỏa này có thực lực kết đan tầng 1. Người nuốt vào sẽ ngay lập tức bay màu. Muốn luyện hóa linh hỏa, trước tiên phải loại bỏ linh trí của nó, nếu không chẳng khác nào tự tìm đường đăng xuất. Hóa ra là vậy. Tiêu Hàn, ngươi đang ở cảnh giới nào rồi? Tiêu Hàn đã là trúc cơ đại viên mãn. Chỉ cần luyện hóa được dung nham chân hỏa trước mắt là có thể một bước kết đan. Hơn nữa còn là kim đan nữa cơ. Ngươi không hiểu kim đan có ý nghĩa gì đâu, chỉ biết trên trúc cơ là kết đan kỳ. Nhưng bạn đã ghi nhớ thật kỹ lời của Đan Tôn giả. Bạn và Tiêu Hàn cách biệt một trời một vực. Hắn không chỉ sắp kết đan, mà còn là hoàn mỹ trúc cơ. Ngươi có biết thế nào là hoàn mỹ trúc cơ không? Ta rất thích cái vẻ mặt không biết gì của ngươi đấy. Sau khi đạt luyện khí tầng 10 mà không dùng trúc cơ đan, đồng thời luyện thể cũng đạt tới tầng 10, tiếp tục tu luyện công pháp luyện khí đến tầng 12, sẽ tự nhiên đạt được hoàn mỹ trúc cơ. Nói nhiều với một kẻ sắp bay màu làm gì? Ra tay đi. Tiêu Hàn bộc phát uy áp trúc cơ đại viên mãn. Bạn lập tức bị xử lý trong nháy mắt. Mô phỏng kết thúc. Bạn có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Lần mô phỏng này thu hoạch rất lớn, không chỉ có được lượng lớn thông tin, mà còn chỉ ra phương hướng tu luyện trong tương lai. Xem ra con đường luyện thể mình vô tình bước lên lại là một sự tình cờ đúng đắn. Nhiều phần thưởng thế này, chọn cái gì bây giờ? 2 kiện pháp khí thì loại bỏ luôn. Dù pháp khí giá trị không nhỏ, nhưng so với 2 vạn linh thạch thì cái sau vẫn hấp dẫn hơn. Số lần mô phỏng chỉ còn 1 lần, không có linh thạch thì nửa bước khó đi. Hệ thống, ta lấy 2 vạn linh thạch. Tiếp tục mô phỏng cho ta. Bắt đầu mô phỏng. Bạn áp chế tu 6 ở luyện khí tầng 7, trộn lẫn vào đội ngũ thăm dò của Tứ Hải Tiên Minh, thành công cướp được 2 kiện pháp bảo. Nhân lúc việc đoạt bảo chưa bị phát tán, bạn đến phủ thành chủ Tam Tiên Thành. Nhị thành chủ Anh Xuân đã tiếp đón bạn. Bạn nửa thật nửa giả nói với ông ta Tứ Hải Tiên Minh có thể cấu kết với ma đạo. Anh Xuân nghe xong đại kinh thất sắc, nhưng chưa tin hoàn toàn. Thấy ông ta định rời đi, bạn vội vàng lấy hoàng quyền ma đồ ra.
để giao dịch với ông ta. Cuối cùng, bạn có được một cuốn mã ngưu đoán thể quyết và vài viên đan dược. Không dám nán lại lâu, bạn nhanh chóng rời khỏi phủ thành chủ. Lần mô phỏng này thuận lợi hơn trước nhiều. Xem ra trước khi mô phỏng phải lập kế hoạch thật tốt. Dù không thể thay đổi hướng đi của vận mệnh, nhưng ít nhất có thể điều chỉnh ở các chi tiết. Bạn quyết định đến Linh Xà Cốc. Nơi đó có dung nham chân hỏa, là nơi luyện thể tuyệt hảo. Một ngày sau bạn đến Linh Xà Cốc, cầm trong tay thôn thiên hồ chưa luyện hóa, uy hiếp Linh Xà canh giữ, thuận lợi tiến tới trước dung nham chân hỏa. Chân hỏa tỏa ra nhiệt độ cao kinh khủng. Bạn lập tức vận chuyển mã ngưu đoán thể quyết, bắt đầu tu luyện trong môi trường khắc nghiệt. Dưới sự tôi luyện của chân hỏa, cơ thể bạn ngày càng tinh tiến, tu sáu cũng thăng tiến thần tốc. Chỉ dùng 10 tháng, luyện thể đã đạt tới tầng 10. Tu sáu vốn đang dừng ở luyện khí tầng 10, cũng đột phá lần nữa, đạt tới luyện khí tầng 11. Tháng thứ 12, tu sáu luyện khí đột phá đến tầng 12. Luyện thể cũng đạt tới tầng 11. Bạn thử tiếp xúc với linh hỏa. Linh hỏa lập tức phát động phản công. Bạn không hề sợ hãi. Trái lại, dưới áp lực khổng lồ của hỏa diễm, vận hành công pháp luyện thể. Năm đầu tiên tháng thứ nhất, bạn liên tục bại thoái dưới sự tấn công của linh hỏa, chỉ có thể miễn cưỡng chống đỡ. Năm đầu tiên tháng thứ hai, bạn dần thích nghi với sự thiêu đốt, có thể đối kháng trực diện với linh hỏa. Năm đầu tiên tháng thứ ba, trong cuộc chiến sinh tử với linh hỏa, tu sáu luyện thể lại đột phá lần nữa, đạt tới tầng 12. Lúc này bạn đã pháp thể song tu viên mãn. Dù chưa thể làm chủ linh hỏa, nhưng nó cũng không làm gì được bạn. Năm đầu tiên tháng thứ 5, Đan Tôn giả và Tiêu Hàn lộ diện. Bạn biết mình không phải đối thủ, ánh mắt lướt qua linh hỏa trước mắt, đã không chạy được thì liều một phen vậy. Bạn cưỡng ép hấp thụ linh hỏa vào người, ngay lập tức ngọn lửa thiêu đốt toàn thân. Bạn đã hóa thành tro bụi. Trong giây phút lâm chung, bạn lại chạm tới một cảnh giới khác. Đó không phải là trúc cơ kỳ, mà là luyện khí tầng 13. Tập trước nói đến việc bạn cưỡng ép hấp thụ linh hỏa trước khi ra đi, chạm tới ngưỡng cửa luyện khí tầng 13. Lần mô phỏng này kết thúc, bạn có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Luyện khí tầng 12 là nghe từ miệng Đan Tôn giả, nay lại lòi ra luyện khí tầng 13. Hệ thống nhận lấy tu 6 luyện khí tầng 12. Đổi thêm cho tiểu gia 100 lần mô phỏng nữa. Gia không thiếu tiền. Tiếp tục mô phỏng. Bắt đầu mô phỏng. Bạn dự định áp chế tu 6 ở luyện khí tầng 7 để trộn vào đội ngũ thăm dò của Tứ Hải Tiên Minh. Nhưng vừa bước vào truyền tống trận, trận pháp lập tức sụp đổ. Hóa ra Vân Mộng bí cảnh này chỉ cho phép tu sĩ luyện khí tầng 7 tiến vào. Tu 6 thật của bạn đã sớm vượt qua luyện khí tầng 7. Bạn dựa vào tu 6 thâm hậu miễn cưỡng chặn đứng xung kích, nhưng vẫn bị lực lượng không gian cắt cho đầy mình vết thương. May mắn giữ được mạng. Sao lại có thể như vậy? Người của Tứ Hải Tiên Minh cũng không báo trước rõ ràng. Cũng may đây chỉ là mô phỏng. Nếu là thân xác thật, hậu quả thật khôn lường. Tháng đầu tiên, kinh mạch của bạn đứt đoạn, rơi xuống dãy núi Lạc Tuyền, được một tán tu tên Hạ Hiểu Thiền cứu giúp. Tháng thứ hai, bạn tỉnh lại từ cơn hôn mê, cơ thể cực kỳ suy nhược. Tháng thứ ba, dưới sự chăm sóc tận tình của Hạ Hiểu Thiền, bạn dần bình phục và biết được cô ấy đã dùng hết linh thạch và đan dược để cứu bạn. Bạn vô cùng cảm động. Trái tim cầu đạo ấy lần đầu tiên bị lay động. Năm thứ nhất, cuối cùng bạn cũng bình phục. Bạn vẫn vương vấn dung nham chân hỏa ở Linh Xà Cốc, nói với Hạ Hiểu Thiền rằng mình phải ra ngoài một thời gian, và trịnh trọng dặn dò cô ấy nửa năm sau Bạch Vân Phường thị sẽ có biến cố, nhất định phải rời đi sớm. Bạn đến Linh Xà Cốc, tỏa ra uy áp luyện khí tầng 12. Linh Xà canh giữ chỉ dám đứng nhìn từ xa. Bạn đi thẳng tới trước mặt dung nham chân hỏa. Ngay khi bạn vừa tiếp cận, nó liền trở nên cuồng bạo. Bạn lập tức vận chuyển công pháp bắt đầu tu luyện. 2 tháng sau, bạn lại một lần nữa cảm nhận được ngưỡng cửa luyện khí tầng 13. Thuận theo tự nhiên, lập tức nắm bắt được linh cảm trong khoảnh khắc đó, thành công đột phá đến luyện khí tầng 13. Liếc nhìn ngọn lửa dung nham trước mắt, linh hỏa bỗng nhiên bộc phát linh lực mạnh mẽ ngang người trúc cơ kỳ. Trong tích tắc đã xóa sạch linh trí của nó. Phần liên tuyệt vốn trầm lắng, lập tức tự vận chuyển trong cơ thể. Nhiệt độ cao thiêu đốt gần cốt mạch lạc của bạn, vừa cải tạo thể chất, vừa chuyển tạp linh căn thành hỏa linh căn. Lúc này bạn mới hiểu ra, Đan Tôn giả chưa bao giờ coi bạn là đồ đệ thật sự. Với năng lực của phần liên tuyệt, dù bạn có là tạp linh căn, hắn cũng có thể giúp bạn thay đổi tư chất để thành tựu đại nghiệp. Cuối cùng, bạn dùng tu 6 luyện khí tầng 13 vận chuyển phần liên tuyệt, trở thành người đầu tiên đạt thiên đạo trúc cơ sau vạn năm. Bạn trở lại nơi ở của Hạ Hiểu Thiền, nhưng phát hiện nơi đó đã là một đống đổ nát. Bạn đi khắp phường thị nghe ngóng, biết được là người của Tứ Hải Tiên Minh đã bắt Hạ Hiểu Thiền đi. Tội danh là trộm cắp pháp bảo của bọn họ.
Cứu ta với. Đừng hòng tới tứ hải tiên minh của ta gây chuyện. Hạ Hiểu Thiền đang ở đâu? Đừng xử lý ta, cô ấy ở địa lao. Hiểu Thiền. Lý Nhị, cuối cùng chàng cũng đến rồi. Thiếp cứ ngỡ sẽ không bao giờ gặp lại chàng nữa. Là ai đã làm nàng đau thế này? 2 tháng sau khi chàng rời đi, một thanh niên mang theo một linh hồn hư ảo tới. Bọn chúng cướp mất đan lô, còn phế đi tu 6 của thiếp, cuối cùng giao thiếp cho tứ hải tiên minh. Bạn không do dự nữa, đưa Hạ Hiểu Thiền hướng về Tam Tiên Thành. Bạn đến phủ thành chủ, đem suy đoán tứ hải tiên minh có thể cấu kết với ma đạo, kể hết toàn bộ cho bọn họ nghe, và thỉnh cầu Tam Tiên Thành ra tay cứu chữa Hạ Hiểu Thiền. Để đổi lại, bạn sẵn sàng gia nhập Tam Tiên Thành để giúp sức cho họ. Xét thấy bạn là tu sĩ trúc cơ kỳ, nhị thành chủ Anh Xuân đã đồng ý cho bạn gia nhập và ban cho đãi ngộ tương ứng. Bạn được sắp xếp ở một viện lạc u tĩnh để tiện chăm sóc Hạ Hiểu Thiền. 1 năm rưỡi sau, ma đạo xâm lược các phường thị lân cận, chiến hỏa lan đến tận chân thành Tam Tiên. Điểm lại tập trước, bạn đã đạt thiên đạo trúc cơ từ luyện khí tầng 13. Sau đó ma đạo tràn vào, chiến tranh bùng nổ. Đối mặt với đại quân ma đạo hung hãn, bạn được giao trọng trách dẫn đầu trăm tu sĩ luyện khí lập thành đội tiên phong. Ở tập 4 bạn đã biết ma đạo chia 10 người thành một đội. Thế là bạn chỉnh đốn tu sĩ dưới trướng thành 9 tiểu đội, mỗi đội 11 người. Chỉ chênh lệch đúng 1 người, mà trên chiến trường luôn áp chế được đối thủ. Hiệu quả vượt xa dự tính. 2 tháng sau, chiến sự càng thêm căng thẳng. Đội ngũ của bạn bị cao thủ trúc cơ tầng 7 của ma đạo phục kích. Bạn không hề sợ hãi, ra tay với khí thế lôi đình. Trong nháy mắt xử lý tên ma tù trúc cơ tầng 1 đó, ổn định cục diện. Sau trận quyết chiến, sĩ khí của cấp dưới dâng cao, dũng mãnh diệt địch. Từ đó bạn dẫn đội đánh đâu thắng đó, nhiều lần lập nên chiến tích huy hoàng, lấy ít thắng nhiều. Năm thứ 2 bạn trải qua trăm trận chiến, rèn luyện đến mức vô địch cùng cấp, khiến ma đạo tan tác tơi bời. Tu sĩ cùng cấp đều bị một kiếm tiễn đi. Thế nhân gọi bạn là Lý Kiếm Nhân. Một lần bạn dẫn đội thâm nhập hậu phương địch, phá hủy cứ điểm tài nguyên quan trọng của ma đạo. Trên đường rút lui, bị một tên ma tù bán bộ kết đan chặn đường. Đối mặt với cường địch, bạn dùng tu 6 trúc cơ của mình cứng rắn chống đỡ đòn tấn công của đối phương, dành lấy thời gian rút lui cho đồng đội. Sau trận tử chiến, uy danh của bạn càng vang xa, đến cả thành chủ cũng phải nhìn bạn bằng con mắt khác. Ban cho bạn một viên đan dược có thể tu bổ đan. Bia là loại cực phẩm đan dược. Bạn đã đưa đan dược cho Hạ Hiểu Thiền. Đan điền của cô ấy đã được tu bổ, lại lần nữa bước lên con đường tu hành. Năm thứ 3, tiếng trẻ con khóc vang vọng viện lạc. Bạn vui mừng đặt tên cho nó là Lý Phàm, mong nó tránh xa những tranh chấp tu tiên, một đời bình phàm. Năm thứ 5, hòn ngọc quỷ Lý Long chào đời. Cô bé mang trong mình 8 linh căn, tư chất cũng khá. Trong lòng bạn thầm vui mừng, kỳ vọng tương lai con bé sẽ có thành tựu. Năm thứ 7, con út Lý Thiên cất tiếng khóc chào đời, lại chính là thiên linh căn bạn người có một. Bạn vui mừng khôn xiết, gia tộc hưng thịnh đã có hy vọng. Cùng năm đó bạn đột phá đến trúc cơ tầng 2. Hạ Hiểu Thiền dưới sự nuôi dưỡng của đan dược cũng đã đạt đến luyện khí tầng 9. Tuy nhiên trời có dông bão bất ngờ. Năm này đại thành chủ Tam Tiên Thành tử trận, Tam Tiên Thành bị công phá, cường địch ép sát biên giới, vợ con đều ở đây. Trong lòng bạn dâng lên nỗi vướng bận vô hạn, hào khí quên mình trước kia, lại bị tình cảm gia đình làm phai nhạt đi vài phần. Bất đắc dĩ phải dắt díu cả nhà lên đường chạy trốn. Năm thứ 9, sau bao lần lận đận, bạn đến phạm 6 thế lực của Tử Vân Tông. Tử Vân Tông là một đại phái trong vùng, có Nguyên Anh lão tổ trấn giữ, an toàn là điều chắc chắn. Tại một nơi dưới chân núi Tử Vân Tông, bạn ổn định cuộc sống tại phường thị, nhưng tình cờ nghe được tin đồn một tu sĩ kết đan tên Tiêu Hàn gần đây đã gia nhập Tử Vân Tông. Bạn bỗng thấy bất an, phường thị này em rằng cũng không còn an toàn nữa. Năm thứ 10, Tử Vân Tông đột nhiên lửa cháy ngập trời, một tiếng gầm vang vọng trời đất. Tiêu Hàn, Tử Vân Tông ta đối xử với ngươi không tệ, ngươi to gan dám phản bội. Ha ha ha, Tử Vân lão nhi, chỉ trách Tử Vân Tông ngươi tàng trữ linh hỏa, loại linh vật thiên địa này, của cải thiên nhiên, kẻ có năng lực sẽ chiếm giữ. Thằng nhãi danh vắt mũi chưa sạch, ngươi chỉ có tu 6 kết đan, ai cho ngươi cái gan đó, dám trộm trí bảo của Tử Vân Tông ta? Nguyên Anh khí sư phụ giúp ta, mê mương. Đạo hữu, linh hỏa ngươi có thể lấy đi, xin hãy để lại công nghiệp Tử Vân Tông cho ta. Tuy nhiên, một đóa hỏa liên khổng lồ trên bầu trời Tử Vân Tông đột ngột nở rộ, trong nháy mắt nuốt chửng mọi thứ. Bạn đã bay màu.
Lần mô phỏng này kết thúc, bạn có thể nhận được một trong các phần thưởng sau. Một là thực lực pháp tu trúc cơ tầng 2, hai là thực lực thể tu trúc cơ tầng 1, ba là trải nghiệm mô phỏng này. Tử Vân Tông lại có linh hỏa ư? Chẳng trách Tiêu Hàn lại trà trộn vào Tử Vân Tông, và vì linh hỏa mà trở mặt thành thù với Tử Vân Tông. Hệ thống nhận lấy tu 6 pháp tu trúc cơ tầng 2. Cuối cùng cũng tới trúc cơ kỳ rồi. Chỉ mới một ngày, ta đã từ luyện khí tầng 3 lên tới trúc cơ tầng 2. Tốc độ này còn ai bằng nữa? Phát hiện ký chủ hiện là trúc cơ kỳ. Số lần mô phỏng là 30 viên linh thạch hạ phẩm một lần. 99 lần trước đó sau khi quyết toán còn dư lại 9 lần. Linh hỏa của Tử Vân Tông ta nhất định phải có. Hệ thống tiếp tục mô phỏng. Hệ thống bắt đầu mô phỏng. Ngày đầu tiên mô phỏng bắt đầu. Bạn sợ đan tôn giả tìm tới cửa nên đã đem đan lô giấu đi. Xong việc, bạn không ngừng nghỉ, tiến thẳng về hướng Tử Vân Tông. Tháng đầu tiên bạn đến phạm 6 thế lực của Tử Vân Tông. Bạn quyết định tìm một nơi dừng chân trước. Bạn thuê một gian động phủ, vừa tu luyện vừa nghe ngóng tin tức về Tử Vân Tông. Qua nhiều lần dò hỏi, bạn biết được Tử Vân Tông không chiêu thu tu sĩ đã có tu 6. Tử Vân Tông không chiêu thu tu sĩ đã có tu 6. Vậy Tiêu Hàn làm sao gia nhập Tử Vân Tông được? Chẳng lẽ là vì Tiêu Hàn đang ở kết đan kỳ? Tháng thứ 2 bạn quanh quẩn dưới chân núi Tử Vân Tông, vẫn chưa thu hoạch được gì. Tháng thứ 3, một tu sĩ mặc trang phục Tử Vân Tông xuất hiện tại phường thị. Bạn chú ý tới ngọc bài bên hông hắn, hiển thị hắn là cao tầng của Tử Vân Tông. Mắt bạn sáng lên, sán lại gần để bắt chuyện. Sau vài câu xã giao, bạn biết được một thông tin gây sốc. Tử Vân Tông lại không có luyện đan sư. Đan dược phải do trưởng lão đích thân xuống núi mua. Cái tên Tiêu Hàn đó, 89 phần 10 là nhờ thân phận luyện đan sư để trà trộn vào. Bạn lập tức bày tỏ mình là luyện đan sư, khẩn cầu được gia nhập Tử Vân Tông. Nhưng Mục Trường Phong nghe xong sắc mặt biến đổi, quay đầu bỏ đi luôn. Bạn vào đầu bứt tai không hiểu tại sao, nhưng không bỏ cuộc. Ngày hôm sau bạn bỏ 50.000 linh thạch mua một cái lò đan, mở lò luyện đan ngay tại chỗ. Chỉ cần đan dược của mình đủ tốt, sớm muộn gì cũng làm lay động được Tử Vân Tông. Tháng thứ 4, bạn vừa luyện đan vừa bày bán. Sau 1 tháng, bạn kiếm được hơn 1.000 linh thạch. Tháng thứ 5, Mục Trường Phong đã ghé qua sạp hàng của bạn, mua một ít đan dược. Trong lòng bạn thầm vui mừng, cảm thấy đây là một điểm báo tốt. Tháng thứ 6, Mục Trường Phong lại tới mua hàng. Bạn nhiệt tình tiếp đón ông ta. Tháng thứ 7, Mục Trường Phong một lần nữa tới sạp của bạn. Bạn không kìm nén nổi khát khao trong lòng, lại lần nữa bày tỏ ý muốn gia nhập Tử Vân Tông. Tuy nhiên lần này, Mục Trường Phong không những phớt lờ yêu cầu của bạn, mà thậm chí đến đan dược cũng không thèm mua nữa, quay người rời đi luôn, để lại bạn một mình đứng ngơ ngác giữa làn gió. Tháng thứ 8, Mục Trường Phong không còn xuất hiện trước sạp hàng của bạn nữa. 1 năm trôi qua, Mục Trường Phong mỗi tháng đều xuất hiện đúng giờ tại phường thị, nhưng duy chỉ có sạp của bạn là ông ta né tránh. Ngay lúc bạn đang nản lòng thoái chí, một tên tán tu béo xuất hiện trước mặt bạn. Ta tên Bàn Đức, nghe nói ngươi muốn gia nhập Tử Vân Tông. Ta có đường dây có thể lén đột nhập vào trong đó đấy, nhưng ngươi phải trả một khoản linh thạch làm thù lao. Sau khi cân nhắc lợi hại, bạn đã đồng ý với yêu cầu của Bàn Đức. Vào một đêm trăng thanh gió mát, bạn đi theo tên béo đó từ một con đường nhỏ lẻn vào hậu sơn Tử Vân Tông. Đạo hữu đợi ta một lát, ta đau bụng quá. Bạn quan sát xung quanh, xác nhận mình đã ở trong Tử Vân Tông, nên kiên nhẫn đứng đợi. Hắn ở đằng kia kìa, mau bắt lấy hắn. Hỏng bét, mình trúng kế rồi. Ta không có ác ý đâu, chỉ là ngưỡng mộ Tử Vân Tông thôi mà. Hừ, nhìn cái mặt lấm la lấm lét kia, ta đã sớm biết ngươi không phải hạng tốt lành gì rồi. Tử Vân Tông ta xưa nay toàn là sư phụ tìm đồ đệ, làm gì có chuyện đồ đệ tự tìm đến sư phụ chứ. Vừa dứt lời, một đạo thiên lôi xé xác bạn, bạn đã bay màu. Lần mô phỏng này kết thúc, bạn có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Thật là uất ức quá đi, tên béo này dám lừa mình sao? Lần mô phỏng tới nhất định phải cho ngươi biết tay. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, vẫn là do mình quá nôn nóng trục lợi rồi. Một luyện đan sư có thể luyện trúc cơ đan, vốn dĩ nên có sự kiêu hãnh của riêng mình, vậy mà mình lại mặt dày bám lấy ông ta, khiến Tử Vân Tông này sinh lòng cảnh giác. Sau khi bị từ chối vẫn không bỏ cuộc, thậm chí còn tìm cách lẻn vào trong hệ thống. Ta chọn 10.000 linh thạch. Tiếp tục mô phỏng. Ngày đầu tiên bắt đầu mô phỏng, bạn rời khỏi phường thị Vận Tinh, đến Tử Vân Tông để nghe ngóng tin tức về linh hỏa. 10 ngày sau bạn đến phường thị dưới chân núi Tử Vân Tông. Ngày thứ 2, bạn chi 2.000 linh thạch mua một cái lò luyện đan, bắt đầu luyện đan. Sau 1 tháng trôi qua, nhờ vào kỹ nghệ luyện đan tinh xảo, bạn kiếm được hơn 1.200 viên linh thạch. Tháng thứ 2, một tu sĩ mặc trang phục của Tử Vân Tông đi dọc phố quan sát đám đông và các cửa tiệm, cuối cùng dừng lại trước sạp của bạn. Thấy bạn thái độ điềm tĩnh, không kiêu ngạo cũng không tự ti, đan dược luyện ra lại mang phong thái
của bậc đại sư, ông ta liền bắt chuyện với bạn. Qua cuộc trò chuyện, bạn biết ông ta là ngoại môn trưởng lão Mục Trường Phong. Lần này xuống núi là để thu mua đan dược. Lúc đi ông ta đã mua một ít đan dược. Tháng thứ 7, Mục Trường Phong lại một lần nữa ghé xa của bạn. Đạo hữu, thuật luyện đan này của ngài có phong vị cổ xưa, chẳng hay sư thừa từ đâu. Tôi không thuộc môn phái nào cả, tình cờ có được một cuốn cổ tịch, rồi tự mình mày mò thôi. Tự học mà thành tài thế này thật đáng nể. Đúng là thiên tài luyện đan. Vậy tôi không làm phiền đạo hữu nữa. Hôm khác lại tới. Mục trưởng lão đi thong thả. Đạo hữu, ở đây có linh đan nào có thể che giấu hơi thở không? Sao đạo hữu lại hỏi vậy? Chuyện này không tiện nói, tóm lại là có hay không? Mời đi theo tôi. Cái lò luyện đan này khí tức thật cổ xưa, vẫn còn dùng tốt đấy chứ. Ta dùng cái này để đổi với ngươi. Đây chính là vải bọc tổ sư của Tử Vân Tông chúng ta đấy. Toàn là pháp bảo phòng ngự. Ngươi đừng coi thường tấm vải này, đao thương bất nhập, thủy hỏa bất xâm. Năm đó tổ sư Tử Vân Tông chính là quần nó mà phi thăng đấy. Thôi được rồi, bỏ đi. Ta trả 10.000 linh thạch mua cái lò này của ngươi. Tháng thứ 8, Mục Trường Phong lại ghé thăm sạp hàng của bạn. Lý đạo hữu, không biết ngài có hứng thú gia nhập Tử Vân Tông không? Gia nhập Tử Vân Tông sao? Ta sẽ bẩm báo lên ban trưởng lão Phong cho ngài chức chấp sự ngoại môn. Ngài chỉ cần luyện đan cho đệ tử. Nguyên liệu tông môn lo, mỗi năm bổng lộc 10.000 linh thạch. Mục trưởng lão quá khen rồi, chỉ là tính tôi vốn ham tự do, không thích bị gò bó, chỉ muốn tiêu diêu tự tại luyện đan thôi. Cũng được, vậy ta không ép nữa. Tháng thứ 9, Mục Trường Phong lại đến sạp của bạn. Đạo hữu, nói thật lòng là tông môn đang rất thiếu đan dược. Chỉ cần ngài chịu gia nhập, ta sẽ tiến cử ngài làm ngoại môn trưởng lão luôn. Mỗi năm luyện đan theo định mức, thời gian còn lại tùy ý sử dụng. Nguyên liệu tông môn bao trọn gói, bổng lộc 20.000 linh thạch. Đây là thành ý lớn nhất của ta rồi đấy. Hashi, Mục trưởng lão đã có lòng như vậy, nếu tôi còn từ chối thì đúng là không biết điều rồi. Tốt tốt, vậy ta về bẩm báo ngay đây. Làm phiền Mục trưởng lão rồi. Cuối tháng thứ 9, dưới sự dẫn dắt của trưởng lão Mục Trường Phong, bạn chính thức trở thành ngoại môn trưởng lão của Tử Vân Tông. Năm đầu tiên nhập tông, bạn đắm mình trong cuộc sống mới tại tông môn. Không luyện đan thì cũng là tu luyện. Năm thứ 2, mà đạo Quỷ Linh Tông đột nhiên phát động xâm lược. Nhiều phường thị tiên đạo và các thế lực vừa và nhỏ phải gánh chịu thảm họa diệt vong. Tử Vân Tông nhờ có Nguyên Anh lão tổ trấn giữ nên tạm thời an toàn. Nhưng để đối phó với Quỷ Linh Tông, tông môn cũng phái nhiều đệ tử tham chiến. Nhiều ngoại môn trưởng lão còn tự nguyện xông pha ra tiền tuyến. Một ngày nọ, tại phường thị dưới chân núi Tử Vân Tông, bạn tình cờ gặp lại Bán Đức. Vừa thấy bạn, hắn đã hầm hầm giận dữ chửi bới âm ĩ. Bạn nhiệt tình hỏi Bán Đức đã xảy ra chuyện gì. Bán Đức tức tối kể lể tội trạng, nói cái lò luyện đan kia đã mang họa đến cho hắn, khiến hắn bị người ta nhắm vào. Lò luyện đan cũng bị cướp mất rồi. Không ngờ tên béo này lại có thể thoát thân dưới tay Tiêu Hàn. Xem ra sau lưng hắn cũng có chỗ dựa đấy. Năm thứ 2 tháng thứ 5, bạn nghe nói dưới núi có một tiệm đan dược mới mở, đang rất nổi tiếng. Bạn cải trang xuống núi thám thính, kết quả phát hiện ra đó là Tiêu Hàn. Đột nhiên bạn nhớ tới tên béo kia, rất có thể hắn đã đem tin bạn gia nhập Tử Vân Tông tiết lộ cho Tiêu Hàn rồi. Năm thứ 3, bạn vẫn chưa dò la được tung tích của Linh Hỏa, mà trong Tử Vân Tông đột nhiên xuất hiện rất nhiều đan dược có thủ pháp luyện chế giống hệt bạn, chất lượng thậm chí còn nhỉnh hơn một bậc. Quan trọng hơn là những đan dược này đã xâm nhập vào nội môn. Bạn đã tìm gặp Mục Trường Phong, nói với ông ta rằng tên Tiêu Hàn này lai giả bất thiện, phải hết sức đề phòng. Mục Trường Phong nói với bạn rằng nội môn đã có người đang khảo sát rồi, bảo bạn đừng quá lo lắng. Năm thứ 5, Tiêu Hàn vẫn chưa thể gia nhập Tử Vân Tông. Có lẽ lời cảnh báo của bạn đã có tác dụng. Năm thứ 6, bạn đột phá lên trúc cơ tầng 3. Vừa mới kịp vui mừng thì một tiếng gầm vang dội bên tai. Tiêu Hàn, Tử Vân Tông ta đối đãi với ngươi không tệ, vậy mà ngươi dám phản bội. Thiên tài địa bảo chỉ dành cho kẻ có tài. Chết đi, sư phụ giúp con một tay. Tiêu Hàn vừa dứt lời, khí thế toàn thân đột ngột thay đổi. Đồ đệ ngoan của ta ơi, không ngờ ngươi lại trốn ở chỗ này. Lời còn chưa dứt, một đóa hỏa liên khổng lồ từ hư không sinh ra. Vào khoảnh khắc đó, bạn đã thấy đóa hoa đẹp nhất thế gian, và rồi bạn bay màu. Lần mô phỏng này kết thúc, bạn có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Trong lần mô phỏng trước nữa, Tiêu Hàn mãi đến năm thứ 8 mới gia nhập Tử Vân Tông. Lần này sao lại sớm như vậy chứ? Suy cho cùng vẫn là do cái lò luyện đan gây họa, vốn định trả thù Bán Đức, ai dè lại tự đào hố chôn mình. Xem ra muốn dò hỏi tin tức Linh Hỏa, phải gia nhập vào nội môn mới được, mà điều kiện vào nội môn là luyện được trúc cơ đan. Lần mô phỏng tới phải luyện tập kỹ thuật luyện đan cho tốt mới được. Hệ thống nhận lấy tu 6 trúc cơ tầng 3. Tiếp tục mô phỏng. Tháng đầu tiên bắt đầu mô phỏng. Bạn ổn định chỗ ở tại phường thị Tử Vân Tông, bắt đầu luyện kỹ thuật trúc cơ đan. Từ lúc đầu liên tục nổ lò, đến sau này đã miễn cưỡng luyện ra được đan dược định hình. Cuối tháng tính lại,
Hóa ra Khổng Lồ cũng chẳng lời. Tháng thứ 2, bạn tiếp tục luyện trúc cơ đan tại phường thị. Mục Trường Phong đi ngang qua sạp hàng, thấy đan dược bạn luyện ra mang phong thái của bậc đại sư, liền chủ động bắt chuyện với bạn. Từ đó mỗi tháng ông ta đều đến mua đan dược đúng hạn. Tháng thứ 6, Mục Trường Phong lại tới thu mua đan dược. Bên cạnh có thêm một lão già khí độ bất phàm, đạo hữu. Đây là nội môn trưởng lão Lý Nguyên Thanh của Tử Vân Tông ta. Tiểu hữu, lão phu quan sát cậu cũng vài tháng rồi. Cậu muốn gia nhập nội môn Tử Vân Tông chúng ta không? Đảm nhận chức vụ tại luyện đan các. Tôi đã quen tự do tự tại rồi, không muốn bị tông môn gò bó. Tiểu hữu yên tâm, đãi ngộ cực tốt, cho cậu sự tự do lớn nhất. Chỉ cần chuyên tâm luyện đan là được. Trưởng lão đã có thành ý như vậy. Vậy thì tôi xin làm phiền rồi. Tháng thứ 7, bạn chính thức gia nhập nội môn Tử Vân Tông, trở thành chấp sự luyện đan các. Tháng thứ 9, bạn sống khép kín, tập trung nghiên cứu luyện đan thuật. Tháng thứ 10, khi đang tra cứu điển tịch tại Tàng Kinh Các, bạn biết được linh hỏa đang được thờ phụng trong tiểu thế giới của tông môn, do đích thân Tử Vân lão tổ canh giữ. Sau khi suy tính kỹ càng, bạn quyết định từ bỏ việc trộm linh hỏa. Tháng thứ 11, bạn dùng điểm cống hiến tông môn nhờ trưởng môn Tử Vân Tông ra tay, xóa bỏ ấn ký thần thức trên lò luyện đan. Tháng thứ 12, bạn nhận ra ở lại Tử Vân Tông không còn ý nghĩa gì nữa, liền lặng lẽ rời đi. Năm thứ nhất tháng thứ 3, bạn du ngoại đến địa giới Phong Lăng Tông, tình cờ nghe được một tin tức nóng hổi. Thánh nữ Phong Lăng Tông Nạp Lan Yến vài năm trước đã hủy hôn với một tên phế vật tên Tiêu Hàn. Hai bên ước định 30 năm sau sẽ quyết đấu một trận sinh tử. Năm thứ nhất tháng thứ 5, Ma Đạo, Quỷ Linh Tông đột ngột tấn công các phái tiên đạo. Nhiều thế lực nhỏ bị ảnh hưởng. Bạn gia nhập Phong Lăng Tông với tư cách tán tu, cùng nhau chống lại Quỷ Linh Tông. Năm thứ 5, qua thực chiến bạn không ngừng tiến bộ, thành công đột phá lên trúc cơ tầng 4. Năm thứ 6, nhờ chiến tích lẫy lừng và khả năng lãnh đạo tài tình, bạn được Phong Lăng Tông chính thức chiêu mộ làm ngoại môn trưởng lão. Đến lúc này bạn mới biết tông chủ tên là Lãnh Nguyệt, là một nữ tu sĩ kim đan kỳ. Ngoài ra Phong Lăng Tông còn có một vị lão tổ bí ẩn, tu 6 ít nhất cũng đạt cảnh giới Nguyên Anh. Năm thứ 10, Tử Vân Tông bùng nổ đại chiến, Tử Vân Tông chủ trọng thương, linh hỏa bị Tiêu Hàn nặc danh lấy mất. Năm thứ 11, bạn khổ công tu luyện, đột phá lên trúc cơ tầng 5. Lò luyện đan cũng bị bạn luyện hóa hoàn toàn. Năm thứ 18, tông chủ Lãnh Nguyệt khi thực hiện nhiệm vụ bị Quỷ Linh Tông vây hãm tại núi Thúy Bình. Bạn dẫn đệ tử Phong Lăng Tông đến cứu viện, nhưng lại rơi vào ổ mai phục. 80 đệ tử đều đã bay màu sạch. Vào giây phút sinh tử cận kề, bạn dốc toàn lực kích phát linh hỏa, ngọn lửa kinh hoàng lập tức nuốt chửng đám ma tu xung quanh. Nhưng đòn này cũng vắt kiệt toàn bộ chân nguyên của bạn. Bạn ngất xỉu ngay tại chỗ vì kiệt sức. Khi tỉnh dậy, bạn thấy quần áo mình xộc xệch. Điều khiến bạn kinh ngạc hơn là chân nguyên trong cơ thể tinh khiết và dồi dào hơn trước nhiều. Tu 6 cũng đột phá lên trúc cơ tầng 6. Năm thứ 20, một thiên kiêu tên là Lý Hạo xuất thế. Sau nhiều lần dò hỏi, bạn phát hiện Lý Hạo chính là người của gia tộc Lý ở Lũng Địa, cùng gốc gác với bạn, là em họ của bạn. Suy đi tính lại, bạn quyết định đi theo phò tá Lý Hạo. Trước khi đi bạn tìm gặp Lãnh Nguyệt. Tiêu Hàn đã là kim đan kỳ rồi, sư phụ hắn thâm sâu khó lường, ước hẹn 30 năm sắp đến. Phong Lăng Tông em là sẽ gặp nguy hiểm, vậy nên chẳng định đi sao. Chỉ có nhanh chóng nâng cao thực lực mới có thể bảo vệ được hai ta. Phần trước điểm lại, bạn biết vị thiên kiêu vừa nổi danh là em họ mình, nên quyết định đến nương nhờ. Năm thứ 22 bạn trở về Lũng Địa, gặp được Lý Hạo danh tiếng lẫy lừng khắp thiên hạ. Lý Hạo sắc mặt đột ngột thay đổi, trong mắt tràn đầy ý định tiễn khách. Ngươi còn mặt mũi đến gặp ta sao? Em họ, sao lại muốn huynh đệ tương tàn thế này? Huynh đệ tương tàn sao? Mẹ ngươi vì muốn ngươi có linh căn, đã dùng bí thuật đào mất thiên linh căn của ta. Mối thù này không đội trời chung. Vừa dứt lời bạn đã hẹo rồi. Lần mô phỏng này kết thúc, bạn có thể nhận một trong các phần thưởng sau. 1. Thực lực trúc cơ tầng 6. 2. Lò luyện đan của đan tôn giả đã được luyện hóa. 3. Trải nghiệm mô phỏng lần này, mẹ vì muốn nguyên thân có linh căn mà nhận tâm đào mất thiên linh căn của Lý Hạo sao? Nhưng có gì đó sai, đã đào thiên linh căn của Lý Hạo rồi, tại sao tư chất linh căn của mình vẫn tệ hại như vậy? Hasi, đúng là trước có sói sau có hổ, không chừa cho người ta đường sống mà. Linh hỏa ở Tử Vân Tông hiện tại cũng không lấy được, có lẽ nên cân nhắc bắt đầu từ tên béo, chuyên đi đào mộ tổ tiên Tử Vân Tông kia. Hệ thống nhận lấy tu 6 trúc cơ tầng 6. Nếu lần mô phỏng tới, mình có thể lên làm cao tầng của Tử Vân Tông, biết đâu có thể tiếp cận linh hỏa. Hệ thống tiếp tục mô phỏng. Tháng đầu tiên bắt đầu mô phỏng, bạn ổn định chỗ ở tại phường thị dưới chân núi Tử Vân Tông. Tháng thứ 7, bạn thuận lợi gia nhập nội môn Tử Vân Tông, trở thành chấp sự luyện đan các. Tháng thứ 9, bạn hành sự thấp thỏm, chuyên tâm luyện đan, rất nhanh đã nhận được sự công nhận của đệ tử nội môn và các vị trưởng lão. Tháng thứ 11, bạn dùng điểm cống hiến nhờ trưởng môn Tử Vân Tông ra tay, xóa bỏ ấn ký thần thức trên lò luyện đan. Năm thứ nhất tháng thứ 3,
Khi đang trêu đùa với Thu Hương, bạn nhìn thấy tên béo kia, tên trộm mộ kia, đứng lại đó. Tôi không phải trộm mộ. Anh nhận nhầm người rồi. Trên người ngươi có cảm giác hơi thở từ tấm vải bọc của tổ sư. Chuyện này là sao hả? Đa tạ Mục trưởng lão đã ra tay giúp đỡ. Đây là ân oán cá nhân của chúng tôi. Mấy kiếp trước báo hại ta thê thảm thế này, xem ta dạy dỗ ngươi ra sao. Nói không, có nói không hả? Đại ca đừng đánh nữa. Tôi nói, tôi khai hết. Gì chứ, con dám tỏ ra lì lợm sao? Nói không, có nói không hả? Đại ca anh nghe nhầm rồi, tôi bảo là tôi nói mà. Dưới sự nhắc nhở nhiệt tình của bạn, tên béo thừa nhận hắn có một viên phá cấm châu, có thể phá giải một số cấm chế và trận pháp. Hắn dựa vào cái này nhiều lần lèn vào tông môn trộm linh dược và đào mộ tổ tiên. Bạn hỏi tên béo đó có thể cho bạn xem viên phá cấm châu đó không? Đối phương nói với bạn rằng phá cấm châu là vật báu của đất trời, đã hòa làm một với sinh mệnh của hắn rồi. Cho dù có xử lý hắn, viên châu này cũng sẽ tự hủy theo. Chẳng lẽ hắn cũng là một thiên mệnh chi tử sao? Bạn muôn mặt giam giữ bản đức, mặt khác tìm kiếm trong tàng kinh các. Không lâu sau, bạn tìm thấy một cuốn mật tịch tên là Khống Hồn Thuật. Một khi bị thuật này khống chế, đối phương sẽ không thể phản kháng, chỉ có thể một lòng một dạ nghe lệnh bạn. Bạn dùng thủ pháp này lên người bản đức, khiến hắn phải nghe lời giam giáp. Bạn bí mật phái bản đức đi thực hiện một việc là tung tin đồn. Chẳng bao lâu sau, trong Tử Vân Tông truyền ra một đại sự. Nghe nói có một kẻ tên Tiêu Hàn cùng với một vị gọi là Đan Tôn giả đã hợp tác đào mộ tổ tiên của Tử Vân Tông. Ngay sau đó tông môn ban bố nhiệm vụ treo thưởng cực lớn để tìm kiếm tung tích của hai người này. Bạn thấy thời cơ đã chín muồi, liền tìm đến gặp tông chủ. Tôi từng gặp qua Tiêu Hàn và Đan Tôn giả. Bọn họ có liên quan đến Quỷ Linh Tông, luôn tìm kiếm linh hỏa trong thiên hạ, nhằm mưu đồ hồi sinh Quỷ Linh Tông. Lão tổ, theo suy đoán của con, chậm nhất là 1-2 tháng nữa, Quỷ Linh Tông sẽ tiến hành tấn công vào các phường thị tiên đạo và các môn phái nhỏ. Đến lúc đó sinh linh lầm than, Tử Vân Tông cũng khó mà bình yên vô sự được. Lời này có thật không? Tông chủ nếu không tin, thời gian sẽ chứng minh tất cả. Đi thôi, ta đưa con đi gặp lão tổ. Sau khi gặp Tử Vân lão tổ, bạn lại thuật lại sự việc một lần nữa. Lão tổ nghe xong cũng vô cùng chấn kinh, ngay lập tức hóa thành một đạo lưu quang bay ra khỏi tiểu thế giới. Tăng rồi, chuyện Quỷ Linh Tông xâm lược là thật, nhưng những chuyện còn lại đều là do con bịa ra cả đấy. Lý chấp sự không cần hoảng hốt. Người vừa bay đi chính là Thiên Kiếm Thần Quân. Ông ấy là vị hóa thần duy nhất của Tử Vân Tông ta đấy. Nửa ngày sau, Thiên Kiếm Thần Quân trở lại tiểu thế giới, sắc mặt u ám, không nói một lời nào. Phần trước điểm lại, bạn đã khống chế được tên béo, sai hắn đi khắp nơi tung tin đồn, bôi nhọ Tiêu Hàn, khiến môn phái tăng cường phòng bị. Quỷ Linh Tông sắp kéo đến rồi. Lệnh cho đệ tử trong môn lập tức chuẩn bị trừ ma vệ đạo. Tiểu tử, cậu sư thừa từ ai vậy? Con chỉ là một tán tu, mong được Tử Vân Tông thu nhận. Để có cơ hội tu hành, con cảnh báo trước thế này, công lao không hề nhỏ đâu. Tư chất cũng khá đấy, lại còn là hoàn mỹ trúc cơ nữa. Con có muốn bái ta làm thầy không? Lão tổ từ trước đến nay chưa từng nhận đồ đệ đâu. Lý Nhị, mau bái sư đi kìa. Trong lòng bạn mừng thầm, cái đùi hóa thần to thế này, ngu gì mà không ôm lấy chứ. Sau khi bái sư, Thiên Kiếm Thần Quân tặng cho bạn một thanh phi kiếm, địa cấp tên là Tử Tiêu, đồng thời truyền thụ tuyệt kỹ độc môn Thiên Kiếm Quyết. Sau đó bạn sống khép kín, chuyên tâm tu luyện Thiên Kiếm Quyết. Tử Vân Tông vẫn luôn gấp rút chuẩn bị chiến tranh, tăng cường nhân lực tại nhiều phường thị dưới trướng. 1 năm 8 tháng sau, Ma đạo Quỷ Linh Tông đột ngột phát động xâm lược, nhiều phường thị tiền đạo và các thế lực vừa và nhỏ phải hứng chịu thảm họa diệt môn. Nhiều phường thị của Tử Vân Tông nhờ phòng bị trước nên tạm thời vẫn được bảo toàn. Nhưng để chống lại Quỷ Linh Tông, tông môn cũng đã phái nhiều đệ tử tham chiến, nhiều ngoại môn trưởng lão còn tự nguyện ra tiền tuyến chiến đấu. Năm thứ nhất tháng thứ 8, cả hai đạo tiên ma đều vô cùng tức giận, cũng vì suốt nửa năm qua có một tên tán tu gọi là Tiêu Hàn đi khắp nơi đào mộ tổ tiên người ta, nhiều môn phái đã gặp họa rồi. Cuối cùng rộ lên tin đồn Tiêu Hàn đến từ trấn Ông Thản, thuộc một gia tộc nhỏ họ Tiêu. Ngay lập tức, gia tộc này bị hai đạo tiên ma đang phẫn nộ săn bằng. Có người nói mình từng đụng độ Tiêu Hàn, hắn dù mới kết đan kỳ nhưng người kia cũng không đánh lại. Lại có người nói sau lưng Tiêu Hàn này có một vị đại năng trợ giúp, hơn nữa kỹ năng bỏ chạy là hạng nhất. Điều này càng khiến nhiều người tin rằng Tiêu Hàn chắc chắn là kẻ chuyên đào mộ tổ tiên, vì không có chút bản lĩnh thì không thể làm nổi việc này. Năm thứ 2 bạn làm việc rất tận tâm, vừa trừ ma vệ đạo vừa điên cuồng luyện đan cho tông môn. Toàn bộ môn phái đều vô cùng biết ơn bạn. Năm thứ 3 bạn sai bản đức tung tin đồn tiêu cực rằng Tiêu Hàn cấu kết với Quỷ Linh Tông, đã để lại hết số bảo vật trộm được cho Quỷ Linh Tông, nhằm kích động sự phẫn nộ của các phái tiên đạo. Dưới sự mưu tính của bạn, Tiêu Hàn và Đan Tôn giả đã trở thành con chuột chạy qua đường bị tiên ma hai đạo truy đuổi xử lý khắp nơi. Năm thứ 5 bạn đột phá lên trúc cơ tầng 7 trong trận chiến với Quỷ Linh Tông.
Uy lực của Thiên Kiếm Quyết càng thêm kinh người. Bạn dần trở thành cột trụ vững chắc của Tử Vân Tông. Tương lai của bạn tại đây vô cùng rộng mở. Năm thứ 6, nhờ sự nỗ lực và đóng góp của ngươi trong những năm qua, ngươi được thăng chức trở thành trưởng lão của Tử Vân Tông. Địa vị một lần nữa được nâng cao. Năm thứ 7, ngươi hoàn toàn trở thành nòng cốt của Tử Vân Tông. Tiểu thế giới ngươi muốn đi lúc nào thì đi. Ngươi bắt đầu thử dùng Tử Vân Thần Hỏa để luyện đan. Phát hiện chất lượng đan dược tăng lên rõ rệt. Năm thứ 8, Tiêu Hàn tung ra tin tức, nói rằng hắn đã bắt được kẻ trộm mộ thực sự, là một tên béo thất đức, nhằm mục đích rửa sạch nghi vấn cho bản thân. Thế nhưng hai đạo tiên ma không một ai tin tưởng. Năm thứ 9, thông qua việc tu luyện bên cạnh Tử Vân Thần Hỏa, cảnh giới thể tu đột phá đến trúc cơ tầng 3, pháp tu đạt đến trúc cơ tầng 8. Năm thứ 12, tại phường thị xuất hiện một phòng luyện đan. Ngươi âm thầm quan sát, phát hiện đối phương chính là Tiêu Hàn. Ngươi lập tức thông báo cho tông chủ. Hai bên bùng nổ đại chiến. Cuối cùng Tiêu Hàn tẩu thoát. Năm thứ 15, cảnh giới thể tu của ngươi đột phá đến trúc cơ tầng 5, nhưng cảnh giới pháp tu vẫn luôn dừng lại ở trúc cơ tầng 8. Ngươi đã gặp phải bình cảnh. Năm thứ 17, ngươi vẫn không đột phá được. Ngươi bắt đầu nghi ngờ bản thân. Năm thứ 18, ngươi không kiềm chế được tâm trạng nôn nóng, rời khỏi Tử Vân Tông, đến núi Thúy Bình chờ đợi thời cơ. Nửa năm sau, tông chủ Phong Linh Tông là Lãnh Nguyệt bị ma đạo tập kích, bị giam cầm ở trên núi. Ngươi thấy thời cơ đã đến khi triển trảm Thiên Kiếm Tuyệt. Sức mạnh pháp thể song tu bùng nổ, xử lý đệ tử ma đạo đến mức tan tác rơi rụng. Sau sự việc, ngươi đề nghị đơn đấu với Lãnh Nguyệt. Cô ta không những không ngã vào lòng ngươi như mong đợi, ngược lại còn trực tiếp tát ngươi một cái. Ngươi chán nản quay về động Tử Vân, tiếp tục vùi đầu luyện đan. Năm thứ 20, ngươi vẫn đang luyện đan. Cảnh giới thể tu đột phá lên trúc cơ tầng 6. Cùng năm đó, một thiên tài tên là Lý Hạo xuất thế. Ngươi hiểu rằng đó chính là em họ của mình. Năm thứ 22, tu 6 của ngươi vẫn dừng lại ở trúc cơ tầng 8. Ngươi đến tiểu thế giới của Tử Vân Tông, nhìn Tử Vân Thần Hỏa đang rực cháy, kiên quyết hấp thụ nó. Xem lại tập trước, tu 6 của ngươi đã dừng lại nhiều năm, quyết định cưỡng ép hấp thụ linh hỏa. Hai loại linh hỏa va chạm trong cơ thể ngươi, thiêu đốt kinh mạch một cách điên cuồng. Cuối cùng ngươi không chịu đựng được. Lần mô phỏng này kết thúc. Ngươi có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Trời ạ, lại là cưỡng ép hấp thụ linh hỏa. Bay màu rồi, xem ra chuyện gì cũng không được vội vàng. Nhưng lợi dụng bán đức tung tin đồn, bôi nhọ Tiêu Hàn, chiêu này thật là tuyệt vời. Tiếc quá, cho ta cơ hội mà ta không nắm bắt được. Hệ thống, chọn tu 6 trúc cơ tầng 8. Tiếp tục mô phỏng. Tháng đầu tiên mô phỏng, bạn dốc lòng luyện đan, dựa vào kỹ thuật tinh xảo, nhanh chóng tạo được danh tiếng trong phường thị. Tháng thứ 3, danh tiếng đan dược của ngươi vang dội khắp nơi. Ngay cả Mục Trường Phong của Tử Vân Tông cũng hết lời khen ngợi, đích thân tới bái phỏng. Ngươi nhận ra đây là một cơ hội tuyệt vời, giả vờ bí ẩn nói với lão, ngươi có một việc liên quan đến Tử Vân Tông, đại sự sinh tử cần phải bẩm báo. Mục Trường Phong kinh hãi, vội vàng gọi nội môn trưởng lão Lý Nguyên Thanh tới, nhưng người vẫn luôn giữ kín miệng, chỉ nói việc này hệ trọng, bắt buộc phải diện kiến tông chủ. Lý Nguyên Thanh bất lực, đành phải bẩm báo việc này cho tông chủ. Tông chủ nghe xong khá là hiếu kỳ, đích thân tới gặp mặt ngươi. Ngươi giả vờ thâm trầm, tuyên bố thám thính được Quỷ Linh Tông mưu đồ hồi sinh lão tổ, và dự đoán tối đa là 1 năm, Quỷ Linh Tông sẽ tấn công các phường thị tiên đạo và môn phái vừa nhỏ, phát động cuộc xâm lược. Tông chủ Tử Vân nghe xong nửa tin nửa ngờ, nói rằng sẽ điều tra việc này, bảo ngươi tính hậu giai âm. Một ngày sau, tông chủ đi rồi quay lại, mời ngươi gia nhập Tử Vân Tông. Ngươi vui vẻ đồng ý. Tháng thứ 4, ngươi chính thức gia nhập nội môn Tử Vân Tông, trở thành đan sư của luyện đan các. Tháng thứ 7, ngươi dùng cống hiến tông môn đổi lấy viện trưởng môn ra tay, xóa bỏ thần thức trên lò đan. Tháng thứ 9, ngươi ít khi lộ diện, chuyên tâm nghiên cứu luyện đan thuật. Tháng thứ 10, ngươi tu luyện một quyển bí tịch tên là Khống Hồn Thuật. Năm thứ nhất tháng thứ 3, ngươi thiết kế bắt được Bán Đức, dùng Khống Hồn Thuật khống chế hắn. Không lâu sau, mộ tổ sư Tử Vân Tông bị đào trộm, nghe nói là do Tiêu Hàn làm. Năm thứ nhất tháng thứ 5, ma đạo, Quỷ Linh Tông đột nhiên tấn công quy mô lớn vào phường thị tiên đạo và các thế lực vừa và nhỏ, nhiều nơi phải gánh chịu thảm họa diệt vong. Nhờ ngươi cảnh báo sớm nên Tử Vân Tông đã có phòng bị, phường thị dưới trướng tạm thời được bảo toàn. Ngươi chủ động xin gia nhập đội ngũ chống lại Quỷ Linh Tông. Trên chiến trường, ngươi cầm linh hỏa, ngọn lửa quét ngang thiêu rụi mọi cản trở. Năm thứ nhất tháng thứ 8, hai đạo tiên ma chấn động. Một tán tu tên là Tiêu Hàn đi khắp nơi đào mộ tổ tiên người ta, nhiều môn phái đều đã gặp họa. Năm thứ 2, nhờ sự dũng cảm diệt địch trên chiến trường và đóng góp xuất sắc trong việc luyện đan, ngươi được đặt cách thăng làm trưởng lão nội môn Tử Vân Tông. Năm thứ 3, trong lúc chiến đấu với Quỷ Linh Tông, ngươi vô tình hay hữu ý dẫn dắt dư luận. Dưới sự mưu tính của ngươi, Tiêu Hàn và Đan Tôn giả trở thành chuột chạy qua đường, bị mọi người đòi đánh đòn xử lý. Năm thứ 5, cảnh giới thể tu của ngươi đột phá đến trúc cơ tầng 7. Năm thứ 8, Tiêu Hàn tung ra tin tức, nói rằng hắn đã bắt được kẻ trộm mộ thực sự. Ngươi âm thầm khống chế Bàn Đức,
khiến hắn ở trước mặt mọi người thừa nhận mình chính là kẻ bị Tiêu Hàn sai khiến đi đào mộ. Cứ như vậy, việc Tiêu Hàn muốn chứng minh trong sạch ngược lại càng làm củng cố thêm tội danh của hắn. Năm thứ 9, cảnh giới thể tu của ngươi đột phá đến trúc cơ tầng 8. Năm thứ 13, ngươi vừa luyện đan vừa chống lại ma đạo, đồng thời âm thầm bồi dưỡng con rối mới, tiếp tục lan truyền những tin đồn bất lợi cho Tiêu Hàn. Năm thứ 18, thể tu đột phá đến trúc cơ tầng 9. Pháp tu vẫn dừng lại ở trúc cơ tầng 8. Nhưng ngươi không hề nóng vội. Năm này, tông chủ Phong Linh Tông là Lãnh Nguyệt bị ma đạo ám hại. Phong Linh Tông tổn thất nặng nề. Nghe nói Lãnh Nguyệt cuối cùng được một người bí ẩn cứu thoát. Người bí ẩn đó pháp thuật mạnh mẽ, kiếm thuật siêu phàm. Năm thứ 20, một thiên tài tên là Lý Hạo xuất thế. Người biết rõ hắn chính là em họ của mình. Năm thứ 27, Trung Linh Tông bị Tiêu Hàn tiêu diệt. Khi đó Tiêu Hàn hét lên cầu 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây. Năm thứ 30, cấp độ luyện thể của ngươi đã đến trúc cơ tầng 9 đỉnh phong, đã đến bờ vực kết đan. Ký chủ, ngươi có thể chọn kết đan tại đây, trở thành thể tu và từ bỏ cảnh giới pháp tu. Không ngờ kết đan còn phân loại nữa. Xem lại tập trước, thể tu của ngươi đã đạt trúc cơ viên mãn sắp đột phá kết đan. Không ngờ kết đan còn phân loại nữa. Không đúng, tập 5 đan tôn giả từng nói Tiêu Hàn ngưng kết chính là kim đan. Ta có trình mô phỏng, phải làm người mạnh nhất hệ thống. Ta từ chối, ngươi từ chối trở thành kết đan. Thể tu, lần mô phỏng này có sự thay đổi. Sau khi mô phỏng kết thúc, ngươi có thể tốn linh thạch đổi lấy một lần tùy chọn mô phỏng. Ngươi đang bế quan bỗng cảm thấy một sự bất an trong lòng. Ngươi dừng việc tu luyện lại, đến tiểu thế giới cầu kiến Thiên Kiếm Thần Quân. Lão tổ, con có một việc không hiểu. Kết đan và kim đan có gì khác nhau? Ngươi có thể hỏi ra câu này, chứng minh ngươi là nhân tài có thể đào tạo. Ngươi có một bài ta làm thấy không? Cầu còn không được. Lúc ngươi mới vào tông môn, ta đã nhận ra ngươi không hề dùng trúc cơ đan, mà đạt được hoàn mỹ trúc cơ. Bây giờ lại hỏi thế nào là kim đan, chứng tỏ ngươi không giống với những người khác. Kết đan chia làm chân đan, nguyên đan và kim đan. Đa số người kết đan đều ngưng kết ra chân đan, đa phần không có thành tựu nguyên anh. Hy vọng nguyên đan thì có thể dễ dàng đạt tới nguyên anh. Còn về kim đan, vạn người có một. Năm xưa ta chính là ngưng kết kim đan thất bại, cuối cùng bất đắc dĩ mới thành tựu nguyên đan. Đây là bí pháp bất truyền của Tử Vân Tông ta đến Đan Văn Tâm Kinh. Kinh này có thể ngưng kết nội đan thành đan văn khi kết đan. Một đạo đan văn là chân đan, hai đạo là nguyên đan, ba đạo là kim đan. Từ đó ngươi trở thành đệ tử duy nhất của Thiên Kiếm Thần Quân, cùng vai về với lão tổ Tử Vân. Năm thứ 31, ngươi rời khỏi Tử Vân Tông, bắt đầu cảm ngộ thiên địa tự nhiên. Ngươi đi dạo giữa những gia đình dân thường phổ thông, ngắm nhìn khói lửa trốn hồng trần. Năm thứ 33, người bước vào trúc cơ tầng 10. Năm thứ 35, đan tháp truyền ra tin tức đan tôn giả trở về. Đan tháp nổi tiếng thiên hạ về luyện đan, nghe nói bên trong sở hữu một đóa linh hỏa, là bảo vật trấn phái của đan tháp. Đan tôn giả lần này trở về, chẳng lẽ là vì thiên địa linh hỏa này sao? Năm thứ 40, sự xâm lược của Quỷ Linh Tông ngày càng ngang ngược. Các môn phái tiên đạo lần lượt cử ra nội môn trưởng lão để chống lại sự xâm nhập. Năm thứ 45, ngươi đi đến một ngọn núi nọ. Ngươi vốn định tu luyện tại đây một thời gian, lại tình cờ phát hiện một đám đệ tử Độc Hỏa giáo. Chúng đang hành hạ một nữ tu. Ngươi nổi trận lôi đình, ngay lập tức rút kiếm ra tay. Chỉ trong chốc lát, đám ma tu này liền bị ngươi xử lý. Nữ tu cảm kích nhìn ngươi, nói cô ta tên là Hạ Hiểu Thiền, bị Độc Hỏa giáo bắt giữ hành hạ đã lâu lắm rồi. Cái gì nữa đây, lại tới à? Người phụ nữ này hễ xuất hiện là ta chắc chắn không có kết cục tốt. Nếu lần này còn gây chuyện nữa, vậy thì ta chỉ có thể đích thân lôi người ra, khiến người biến mất mãi mãi luôn. Hạ Hiểu Thiền nói mình bị Độc Hỏa giáo cho uống độc dược ngày đêm. Ngươi nghe xong cảm thấy thật là nực cười. Độc Hỏa giáo nổi tiếng về luyện chế kỳ độc, một viên độc dược cũng đủ khiến người ta bay màu, huống chi là uống ngày đêm như vậy. Thiếp cũng không rõ tại sao nữa, sau khi uống độc dược xong ngược lại trở nên bách độc bất xâm. Trong lòng ngươi tò mò, liền lấy ra vạn độc đan bảo cô ta uống thử. Hạ Hiểu Thiền không chút do dự nuốt viên độc đan đó xuống. Dần dần, sắc mặt và tình trạng cơ thể của Hạ Hiểu Thiền ngày càng tốt lên. Tu sáu thậm chí cũng đã tăng lên rồi. Trong lòng người kinh ngạc vô cùng, nhận ra cô ta có thể sở hữu một loại thể chất đặc biệt nào đó, liền quyết định đưa cô ta về Tử Vân Tông để quan sát. Năm thứ 50, Hạ Hiểu Thiền uống độc dược của người mỗi ngày, lại kỳ tích đạt tới luyện khí tầng 12, hoàn thành hoàn mỹ trúc cơ. Năm thứ 51, tu 6 của ngươi đạt tới trúc cơ đại viên mãn. Ngươi đi đến bên cạnh Tử Vân Thần Hỏa, trấn áp và hấp thụ nó vào trong. Hai loại linh hỏa đuổi bắt lẫn nhau trong cơ thể ngươi, thiêu đốt và dần dung hợp lại. Năm thứ 55, hai ngọn lửa đã hợp lại làm một. Hỏa linh căn của ngươi được nâng cấp cao hơn, cảnh giới cũng theo đó mà đột phá đến chân đan.
nhưng ngươi vẫn chưa thấy thỏa mãn. Bắt đầu tu luyện đan văn tâm kinh để ngưng tụ đan văn. Năm thứ 60, ngươi ngưng tụ được đạo đan văn đầu tiên. Năm thứ 70, ngươi thành công ngưng tụ đạo đan văn thứ hai. Năm thứ 71, một con cự thú che trời đột nhiên bao trùm lấy Tử Vân Tông. Ngươi không có lấy một chút sức kháng cự nào, ngay lập tức tan biến không còn gì. Xem lại tập trước, ngươi đã bế quan 20 năm, vừa ngưng kết được 2 đạo đan văn thì bị một bàn tay bí ẩn tát bay màu. Lần mô phỏng này kết thúc, ngươi có thể nhận được một loại trong các phần thưởng sau. Lần mô phỏng này tiến hành đánh chắc tiến chắc, là lần có thời gian dài nhất từ trước đến nay, còn thiếu một bước nữa thôi là có thể ngưng kết kim đan rồi. Nhưng con cự thú xuất hiện cuối mô phỏng là thế nào? Ngay cả Thiên Kiếm Thần Quân của Tử Vân Tông cũng không hề có một chút sức kháng cự nào cả. Liệu có phải là do Quỷ Linh Tông làm trò hay không? Mỗi lần mô phỏng đều thấy Quỷ Linh Tông làm loạn. Lúc đầu bọn chúng chỉ là những cuộc tập kích quy mô nhỏ, nhưng theo thời gian trôi qua dần dần, các cuộc tập kích của chúng càng ngày càng thường xuyên hơn, quy mô cũng theo đó mà ngày càng lớn mạnh. Vậy thì mục đích thật sự của chúng là cái gì? Còn Hạ Hiểu Thiên này cũng có chỗ không đúng. Có thể nâng cao thực lực thông qua độc đan. Đây rốt cuộc là loại thể chất gì vậy chứ? Ây ra kệ đi, không quản nhiều như vậy nữa, cứ nâng cao thực lực của mình lên trước đã. Mọi âm mưu cứ để cho trình mô phỏng của ta giải quyết. Hệ thống, nhận tu 62 đạo đan văn. Ký chủ, ngươi còn có thể tốn 10.000 linh thạch để chọn một lần thưởng. Vậy thì nhận lấy kinh nghiệm mô phỏng đi. Sau khi hấp thụ tinh lực từ trong trình mô phỏng, Lý Nhị cảm thấy tâm cảnh của chính mình đã nhận được sự nâng cấp vô cùng to lớn. Cảm ngộ đối với kết đan kỳ cũng trở nên sâu sắc hơn. Chỉ có điều là 19.000 viên linh thạch ban đầu trong nháy mắt đã bị hụt đi mất một nửa rồi. Ngươi chính là Lý Nhị phải không? Nhiệm vụ thu thập dược liệu ở Vân Mộng bí cảnh còn 4 canh giờ nữa là bắt đầu tiến hành rồi đấy. Những người khác đều đã tập trung đông đủ cả rồi. Tại sao ngươi vẫn còn đang ở nhà thế này? Đã trôi qua 3 ngày rồi cơ à? Ta đang có việc bận đột xuất, ta không đi tham gia nữa đâu. Hừ, ngươi đây là thái độ gì vậy hả? Khí tức của hắn có gì đó không đúng, chúng ta đi thôi. Phát hiện ký chủ hiện tại đã là kết đan kỳ. Số lần mô phỏng là 1.000 viên linh thạch hạ phẩm cho một lần. Sau khi tiến hành quyết toán xong, số lần mô phỏng hiện tại còn dư 0 lần. Hệ thống, hãy đổi lấy một cơ hội mô phỏng. Tiếp tục thực hiện mô phỏng. Ngày đầu tiên mô phỏng bắt đầu. Ngươi lén lút đi theo Tứ Hải Tiên Minh đi tới bí cảnh. Sau khi trận pháp truyền tống tìm ra được bí cảnh, ngươi liền mai phục ở một bên lặng lẽ chờ đợi cơ hội. Ngày thứ 3, người của Tứ Hải Tiên Minh vừa từ bí cảnh đi ra. Ngươi liền tùy tay tung một đòn xử lý sạch bọn chúng. Ngươi đã lấy đi nhận chữ vật của bọn họ, đồng thời xóa sạch mọi dấu vết để lại. 5 ngày sau, ngươi đi tới Tử Vân Tông. Tại phường thị dự định luyện chế đan dược để đem bán. Tháng thứ 7 trôi qua, ngươi theo kế hoạch đã gia nhập thành công nội môn Tử Vân Tông, đã trở thành trưởng lão của luyện đan các. Tháng thứ 9 trôi qua, ngươi thỉnh cầu tông chủ Tử Vân ra tay giúp đỡ, lấy ra thần thức còn vương lại ở trên lò đan. Năm thứ nhất tháng thứ 3, ngươi đã khống chế được Bán Đức, ra lệnh cho hắn ta đi khắp nơi lan truyền tin đồn. Không lâu sau, Tử Vân Tông truyền ra tin mộ tổ bị đào bới. Thậm chí ngay cả tông chủ Tử Vân cũng bị chấn động mạnh. Năm thứ nhất tháng thứ 4, dưới sự mưu tính kỹ càng của ngươi đã gặp được Thiên Kiếm Thần Quân một cách thành công, khiến cho môn phái phải thắt chặt sự phòng bị. Quỷ Linh Tông chẳng mấy ngày nữa sẽ kéo đến đây thôi. Tiểu bối kia, tại sao trên người ngươi lại có khí tức truyền thừa của Tử Vân Tông ta? Bẩm báo lão tổ, con nhận được nó từ trong một nơi bí cảnh ạ. Nhưng hiện tại nó chỉ là tàn quyền mà thôi. Hy vọng lão tổ có thể ra tay giúp con bổ sung cho đầy đủ ạ. Ngươi đã có công cảnh báo trước cho tông môn. Yêu cầu này của ngươi tất nhiên sẽ được thỏa mãn thôi. Sau đó ngươi lại hỏi Thiên Kiếm Thần Quân xem liệu có thể bái sư không. Thiên Kiếm Thần Quân nói rằng ngươi đã kết đan rồi, bái sư hay không đều có thể tiếp xúc với cơ mật cốt lõi của Tử Vân Tông. Tử Vân thần hỏa này vẫn còn đang tồn tại. Vậy thì dung nhan chân hỏa chắc chắn vẫn còn ở trong linh xà cốc rồi. Bắt buộc phải đi tới linh xà cốc một chuyến nữa thôi. Nếu không để nó rơi vào tay của Tiêu Hàn, thì đó chính là một sự tổn thất to lớn của chính mình rồi. Năm thứ nhất tháng thứ 5, Ma đạo Quỷ Linh Tông nọ đột nhiên phát động cuộc xâm lược quy mô lớn vào phường thị Tiên Đạo, cùng với các thế lực vừa và nhỏ khác. Nhiều nơi đã phải gánh chịu thảm họa diệt môn. Nhờ vào sự cảnh báo từ trước đó của ngươi, Tử Vân Tông đã chuẩn bị phòng bị kỹ càng từ sớm rồi. Năm thứ nhất tháng thứ 6, một mặt ngươi ra lệnh cho Bán Đức lan truyền những tin tức gây bất lợi cho Tiêu Hàn ở khắp nơi, một mặt khác thì thám thính thêm tin tức về phía đan tháp. Năm thứ 2 trôi qua, ngươi thông qua việc luyện đan đã tích lũy được lượng lớn linh thạch. Ngươi âm thầm giao lại số linh thạch này cho Bán Đức, để cho hắn xây dựng một mạng lưới thông tin cho riêng mình, cũng như xây dựng thế lực ngầm của riêng mình. Thông qua sự thám thính kỹ càng của Bán Đức, ngươi đã hiểu rõ về tình hình của lão ta. Nhưng hiện tại đan tháp đang do Linh Tôn giả và Hỏa Tôn giả cùng nhau nắm giữ chấp trưởng. Hai người này cùng với Đan Tôn giả chính là đan tháp Tam Tôn giả, đồng thời cũng chính là huynh đệ đồng môn với nhau. Năm thứ 2 tháng thứ nhất, ngươi rời khỏi Tử Vân Tông, bay thẳng về phía phương hướng của đan tháp. Một tháng sau đó, ngươi đã đi tới phạm 6 thế lực do đan tháp quản lý rồi. Ngươi nghe nói 3 tháng sau đan tháp sẽ bắt đầu chiêu thu đệ tử mới, nên đã quyết định tạm thời định cư tại nơi này.
Xem lại tập trước, ngươi đã đột phá thành công tới kết đan kỳ, cũng đã tự mình xây dựng được thế lực tình báo riêng. Năm thứ 2 tháng thứ 5, cuộc tuyển chọn đệ tử của Đan Tháp bắt đầu tiến hành. Ngươi đã trà trộn thành công vào trong đó. Dựa theo thông tin tình báo từ phía bản Đức, Đan Tháp nhận đồ đệ không hề coi trọng tới tu sáu của người tham gia cho lắm. Chỉ cần có thiên phú luyện đan là có thể trở thành đệ tử ngoại môn. Nếu như biểu hiện xuất sắc thì còn có thể thăng cấp lên nội môn. Điều khiến cho ngươi cảm thấy kinh ngạc chính là Đan Tháp thu nhận rộng rãi tất cả những hiền tài. Cho dù hiện tại là đệ tử của môn phái khác đi chăng nữa, chỉ cần có thiên phú là đều có thể bái nhập vào được. Trước lúc đó, ngươi còn lo lắng tu sáu của mình hiện tại sẽ trở thành trở ngại. Lúc này đây trái lại cũng đã hoàn toàn yên tâm hẳn rồi. Vòng khảo sát đầu tiên chính là nhận diện các loại linh dược. Hàng trăm loại linh dược khác nhau được bày biện ở giữa quảng trường, với số năm tuổi khác nhau hoàn toàn, hình trạng cũng vô cùng khác biệt nhau. Yêu cầu người tham gia khảo sát trong một khoảng thời gian quy định, phải nhận diện ra một cách chính xác tên gọi của bọn chúng, cũng như năm tuổi và dược tính của từng loại. Người đầy vẻ tự tin bước tới trước mặt các đống linh dược đó, nhờ dựa vào kinh nghiệm phong phú cùng kiến thức tích lũy được trong trình mô phỏng, dễ dàng hoàn thành xong việc nhận diện tất cả. Vòng khảo sát thứ hai chính là khống chế ngọn lửa. Đan Tháp cung cấp lò đan và địa hỏa đã được đặc chế riêng. Người tham gia cần phải giữ cho ngọn lửa luôn ở mức ổn định, không được phép để cho ngọn lửa quá lớn hoặc quá nhỏ. Điều này không chỉ kiểm tra tới sự kiểm soát linh lực của mỗi người, mà còn kiểm tra tới sự hiểu biết và thiên phú đối với việc luyện đan. Sau vòng thi này chỉ có hơn 100 người là thăng cấp thành công. Người vốn dĩ còn đang nghĩ rằng tiếp theo sau đây chắc chắn còn có vòng khảo sát khó nhằn hơn. Không ngờ Đan Tháp tuyên bố 100 người còn lại đều được trúng tuyển, trở thành đệ tử ngoại môn của phía Đan Tháp. Từ đó về sau nếu ngươi không ở Tam Kinh Các học thêm đan phương mới, thì cũng dùng hai loại linh hỏa để rèn luyện cho thân thể của mình. Năm thứ 3, đại hội luyện đan của ngoại môn bắt đầu khai mạc. Ngươi nhờ vào kỹ nghệ luyện đan vô cùng tinh xảo của mình, cùng với sự khống chế ngọn lửa cực kỳ chính xác, thành công giành lấy cho mình vị trí thứ nhất. Sau cuộc thi đó, linh tôn giả của Đan Tháp đã đích thân tiếp kiến ngươi. Lý Nhị, thủ pháp luyện đan này của ngươi khá là độc đáo đấy. Vậy ngươi sư thừa từ vị cao nhân nào thế? Văn bối sư thừa từ phía Đan tôn giả. Ngươi vừa nói cái gì cơ? Vậy thì vị sư đệ đó của hắn hiện giờ đang ở nơi nào rồi? Tình cảnh hiện giờ ra làm sao? Sư tôn lão đã gặp phải độc thủ của phía Quỷ Linh Tông rồi ạ. Lão đã qua đời từ nhiều năm trước rồi ạ. Linh tôn giả khi nghe thấy tin dữ đó, đau lòng thốt lên một câu nghẹn ngào. Ngươi liền thuận thế lộ ra vẻ mặt vô cùng bi thương, để cùng lão tưởng niệm lại về Đan tôn giả. Linh tôn giả nói rằng lão sẽ coi ngươi như là đồ đệ ruột vậy. Trong suốt những ngày tháng sau đó, Linh tôn giả đã dốc hết tâm can để truyền dạy mọi thứ cho ngươi, thường xuyên tiến hành kiểm tra trình độ luyện đan của ngươi. Khi mà ngươi thể hiện ra thủ pháp luyện đan cùng một mạch kế thừa với Đan tôn giả, lão đã cảm thấy vô cùng vui mừng, càng thêm phần trọng dụng ngươi hơn nữa. Bề ngoài ngươi tỏ ra vô cùng cung kính với Linh tôn giả, nhưng sâu thẳm bên trong vẫn giữ vững sự cảnh giác cao độ. Ngươi nhạy bén nhận ra được rằng Hỏa tôn giả của phía Đan Tháp dường như có ác cảm với ngươi. Trong ánh mắt của lão luôn luôn mang theo một tia lạnh lùng và soi xét vô cùng khó để nhận ra, cũng không biết rõ là tại vì sao, khi mà đối phương biết được ngươi là đệ tử của Đan tôn giả, lại không hề thể hiện ra thái độ nhiệt tình với ngươi cho lắm. Ngược lại lão còn đề phòng ngươi ở khắp mọi nơi nữa. Rốt cuộc chuyện này là như thế nào đây? Theo như lý mà nói thì Hỏa tôn giả và Đan tôn giả đều là huynh đệ đồng môn với nhau. Linh tôn giả thì nhiệt tình như vậy đấy, lẽ ra Hỏa tôn giả không nên đề phòng như vậy mới đúng chứ. Rốt cuộc là đã có vấn đề phát sinh ở đâu rồi? Hỏa tôn giả không lẽ nào lại nảy sinh sự nghi ngờ với mình sao? Năm thứ 4, Hỏa tôn giả đã chủ động tìm đến ngươi. Lão vờ như vô tình hỏi han về chuyện của Đan tôn giả năm xưa, nhưng ngươi đã nhạy bén nhận ra được rằng trong đôi mắt của lão hiện lên đầy sự hoài nghi. Ngươi bình tĩnh để đối phó lại lão, che giấu đi sự thật rằng ngươi đã tiễn Đan tôn giả đi. Chỉ nói là Đan tôn giả đã bị người của Quỷ Linh Tông sát hại thôi. Quỷ Linh Tông cũng không cần thiết phải xử lý Đan tôn giả đâu. Giữa bọn họ năm xưa cũng chẳng có thâm thù đại hận gì to tát cả. Trước kia con có nghe sư phụ nói qua một lần, Quỷ Linh Tông đã phát hiện ra bảo vật mà lão giấu kín bấy lâu, nên bọn chúng mới ra tay xử lý lão để đoạt bảo đấy ạ. Vậy thì ngươi đã từng được thấy qua bảo vật đó chưa? Con vẫn chưa từng được thấy qua bao giờ ạ. Sư phụ lão cũng chưa bao giờ nhắc đến chuyện đó với con cả. Vậy thì Đan tôn giả có từng truyền thụ lại công pháp tu luyện nào cho ngươi hay không? Dạ lão chưa từng truyền thụ lại ạ. Công pháp con đang tu luyện chính là bí tịch gia truyền của nhà con ạ. Trong lòng ngươi dần dần cảm thấy sáng tỏ mọi chuyện. Có lẽ Hỏa tôn giả nắm giữ được một số bí mật nào đó của Đan tôn giả, cho nên lão mới luôn cảnh giác với ngươi như vậy đó thôi. Trong những ngày tháng tiếp theo đó, sự điều tra của Hỏa tôn giả đối với ngươi càng ngày càng thường xuyên hơn. Thậm chí có mấy lần lão còn ép ngươi phải thi triển công pháp của mình ra, và lão còn nói rằng ở ngay trên người của ngươi, lão cảm nhận được một luồng sức mạnh của linh hỏa đấy. Điều này cực kỳ giống với công pháp của Đan tôn giả. Ngươi tự nhiên sẽ không đồng ý, lần nào cũng giả ngơ vui vẻ. Tuy nhiên, sự từ chối của bạn lại làm tăng thêm sự nghi ngờ của Hỏa tôn giả. Hắn hậm hực rời đi và cấm túc bạn ở trong động phủ. Tập trước, bạn đã trà trộn vào Đan Tháp, trở thành đệ tử ngoại môn, nhưng lại bị Hỏa tôn giả nhắm vào. Năm thứ 5, cảnh giới luyện thể của bạn đã đạt đến kết đan kỳ, nhưng đan văn vẫn dừng lại ở 2 đường. Năm thứ 6, Hỏa tôn giả không hề giảm bớt sự nghi ngờ với bạn, cứ cách một thời gian lại đến thăm dò. Cảm giác bị giam cầm này khiến bạn cảm thấy vô cùng dày vò. Năm thứ 7 bạn tìm thấy một cơ hội, lén lút chuồn ra khỏi động phủ của mình, tìm đến Linh tôn giả. Bạn giả vờ mang bộ dạng đau buồn. Tôn giả, có một chuyện con luôn muốn nói với ngài. Năm đó sư phụ con bị thương nặng, con nhiều lần hỏi ông ấy nguyên nhân, nhưng ông ấy nhất quyết không chịu nói rõ, chỉ nói là huynh đệ đồng môn xử lý lẫn nhau. Truyền ra ngoài thì không còn mặt mũi nào nhìn ai. Ngươi còn biết bao nhiêu nữa? Tìm bạn thắt lại, lơ mơ cảm thấy có ẩn tình, cân nhắc rồi kể lại từng chi tiết mình biết. Ngươi biết quá nhiều rồi đấy. Đã vậy thì hãy đi theo sư phụ ngươi đi. Bạn tuyệt vọng hỏi lão tại sao lại như vậy. Ngươi nói ngươi sắp bay màu rồi, dù có ra đi cũng phải làm một hồn ma hiểu chuyện.
Hừ, linh tôn giả cũng không vội, lão tử tốn nói cho bạn biết. Năm đó sư phụ của chúng ta đã tìm thấy một cuốn bí tích trong một cổ cảnh. Không ai biết cụ thể trong đó ghi chép những gì. Chỉ nghe nói là có thể thay đổi tư chất con người, nâng cao phẩm cấp linh căn. Sư phụ đã bị thương nặng trong chuyến thám hiểm đó, cuối cùng không qua khỏi mà ra đi. Bí tích đã truyền cho ai? Không ai biết cả. Ta thăm dò nhiều nơi mới biết là đan tôn giả đã lấy đi. Ta đã tìm hắn, bảo hắn phải mang ra chia sẻ. Nhưng hắn thì sao? Chiếm làng của riêng, một chữ cũng không hé môi. Ta vốn dĩ đang nghĩ là không còn hy vọng nữa. Không ngờ đệ tử của hắn lại gia nhập đan tháp. Điều này khiến ta lại nhìn thấy hy vọng. Vốn muốn theo kiểu mưa dầm thấm lâu, từ từ dò hỏi tung tích bí tịch từ miệng ngươi. Nhưng lão già hỏa tôn giả kia hết lần này đến lần khác gây cản trở. Thật sự đáng ghét. Đã vậy hôm nay người tự dâng xác đến, cũng đỡ cho ta tốn công sức. Ngay khi lão định ra tay xử lý bạn, hỏa tôn giả đột nhiên xuất hiện. Mau chóng rời khỏi đan tháp đi, đừng bao giờ quay lại nữa. Nhân lúc hai bên giao chiến, bạn đã rời khỏi đan tháp, tiến về tam giác vực. Nhìn từ tình huống mô phỏng, hỏa tôn giả và đan tôn giả chắc hẳn có quan hệ khá tốt. Năm đó đan tôn giả bị dạy dỗ đến thoi thóp, chắc chắn là do linh tôn giả làm. Lần này gia nhập đan tháp, linh tôn giả dùng đủ mọi đòn tâm lý, mưu đồ muốn lấy thông tin từ mình. Sau đó hỏa tôn giả phát hiện có điểm lạ. Nhìn bề ngoài thì có vẻ là giam lỏng mình, nhưng thực tế là một kiểu bảo vệ. Năm thứ 9, bạn thành công ngưng kết kim đan. Bạn cảm nhận được nguồn sức mạnh dạt dào trong cơ thể, trong lòng tràn đầy niềm vui và sự tự tin. Năm thứ 10, bạn nghe tin Tử Vân Tông xảy ra đại chiến, trưởng môn bị thương nặng, linh hỏa trần phái đã bị đánh cắp. Cùng năm đó, bạn cũng thành công luyện hóa lò luyện đan của đan tôn giả. Tỷ lệ luyện đan thành công của bạn tăng vọt. Năm thứ 11, bạn đến tam giác vực. Nơi này rồng rắn lẫn lộn, thần tộc, ma tu, yêu tu, ba bên thế lực đóng chiếm, khiến khu vực này trở nên hỗn loạn vô cùng. Nhưng cũng chính vì vậy, nơi này rất thiếu các bậc thầy luyện đan. Kỹ thuật luyện đan tinh xảo của bạn lại giúp bạn sống thoải mái như cá gặp nước. Năm thứ 12, bạn dò hỏi được tin tức về linh hỏa. Nghe nói nó đang ẩn giấu trong vùng biển sâu cực Nam. Năm thứ 14, bạn vung tay hô hào một tiếng, thành lập đạo minh tại tam giác vực, công khai đối đầu với ma tu và yêu tu. Năm thứ 15, bạn Đức mang đến cho bạn một nữ tu, tên là Hạ Hiểu Thiền. Mỗi ngày bạn đều cho cô ấy ăn đan độc. Năm thứ 17, bạn lập ra bảng xếp hạng kẻ ác tam giác vực, lấy đó để khích lệ các thành viên đạo minh. Năm thứ 18, 3 vị tu sĩ kết đan kỳ ngưỡng mộ danh tiếng mà đến gia nhập đạo minh, giúp thực lực đạo minh tăng thêm một tầm cao mới. Hạ Hiểu Thiền dưới sự chăm sóc đặc biệt của bạn, tu 6 tiến bộ thần tốc, đạt đến luyện khí tầng 12. Cùng năm đó, tông chủ Phong Lâm Tông là Lãnh Nguyệt đã ra đi dưới tay ma tu. Năm thứ 20, bạn thấy thời cơ đã chín muồi, liền dẫn theo đám người đạo minh rầm rộ tiến về vùng biển sâu cực Nam, tìm kiếm Bích Hải Nhan Tâm. Trong biển sâu đầy rẫy hiểm nguy, yêu thú lộng hành, đệ tử đạo minh tổn thất nặng nề. Gần một nửa số người đã nằm lại dưới đáy biển. Bắt bạn vẫn thành công có được Bích Hải Nhan Tâm, cộng thêm 2 loại linh hỏa trước đó. Hiện tại bạn đã sở hữu 3 loại linh hỏa. Năm thứ 22, bạn bắt đầu bế quan luyện hóa 3 loại linh hỏa. Bên ngoài thế gian biến đổi khôn lường, một thiên kiêu tên là Lý Hạo đột nhiên xuất hiện, danh tiếng lừng lẫy, và Hạ Hiểu Thiền cũng cuối cùng đã đột phá đến trúc cơ kỳ, ngày càng trở nên xinh đẹp động lòng người. Năm thứ 25, cuối cùng bạn cũng luyện hóa hoàn toàn 3 loại linh hỏa. Kim đan và linh đan luyện thể trong cơ thể cũng bắt đầu dung hợp, cuối cùng hình thành nên âm dương nhị hệ đan mà bạn chưa từng thấy bao giờ. Tư chất của bạn cũng nhờ đó mà tăng thêm một bậc. Tập trước, bạn trốn khỏi đan tháp đến tam giác vực, trong họa có phúc, đã thôn phệ được ngọn linh hỏa thứ 3. Tư chất một lần nữa được nâng cao. Năm thứ 26, thực lực luyện đan của bạn tăng vọt, thu hút thêm nhiều tán tu đến đầu quân. Hiện tại dưới trướng bạn đã có 10 vị tán tu kết đan kỳ. Đồng thời nhờ vào đan dược mình luyện chế, bạn đã thành công lôi kéo được 2 lão quái nguyên anh kỳ, là Ngũ Độc lão nhân và Hắc Tâm lão nhân. 2 người này đã lăn lộn ở tam giác vực hàng trăm năm, đứng trong top 3 bảng xếp hạng kẻ ác, là những kẻ thực sự tâm xà thủ lạt. Năm thứ 27, Phong Lâm Tông bị Tiêu Hàn dọn dẹp sạch sẽ. Chuyện này làm chấn động thiên hạ, giới tu tiên ai nấy đều phẫn nộ, đồng lòng diệt trừ kẻ ác. Năm thứ 28, bạn nhận ra rằng đây là thời cơ tuyệt vời để hợp nhất sức mạnh của tam giác vực, bắt đầu tích cực bố trí cho năm thứ 30. Dưới sự nỗ lực của bạn, tam giác vực cuối cùng cũng đồng lòng nhất trí, tất cả đều quy tụ dưới trướng của bạn. Hiện bạn đang nắm giữ hơn 20 vị tu sĩ kết đan kỳ, hàng trăm tu sĩ trúc cơ kỳ và hàng vạn đệ tử luyện khí kỳ. Năm thứ 31, bạn dẫn đầu đại quân đạo minh áp sát cổng đan tháp, yêu cầu đan tháp phải giao linh hỏa ra. Năm thứ 32, cuộc chiến toàn diện giữa bạn và đan tháp chính thức bùng nổ. Ngũ Độc lão nhân và Hắc Tâm lão nhân với thế như trẻ tre đã đánh bại hỏa tôn giả và linh tôn giả của đan tháp. Năm thứ 33, viện binh của đan tháp đã đến,
Bạn bàng hoàng phát hiện ra, họ có tới 10 vị Nguyên Anh kỳ, các lão quái và rất nhiều tu sĩ kết đan kỳ. Trong đó còn có cả bóng dáng của Tiêu Hàn. Trận này đạo minh thương vong nặng nề. Ngũ độc lão nhân và hắc tâm lão nhân thấy tình hình không ổn, liền bôi mỡ vào chân chuồn mất dạng. Thấy đại thế đã mất, bạn định thừa cơ hỗn loạn để bỏ trốn, nhưng lại bị Tiêu Hàn chặn mất đường lui. Một trận chiến lớn là không thể tránh khỏi. Bạn kinh ngạc nhận ra, Tiêu Hàn hóa ra cũng nắm giữ 3 loại linh hỏa: Tử Vân thần hỏa, Dung Nham chân hỏa và một loại mà bạn chưa từng thấy qua, ngọn lửa lạnh lẽo thấu xương. Cả hai bên đều ở kết đan kỳ, đều làm chủ 3 loại linh hỏa, thậm chí còn tu luyện cùng một loại công pháp. Cách thức tấn công cũng giống nhau đến lạ kỳ. Cuộc chiến này kéo dài suốt 10 mấy ngày, hai bên ngang tài ngang sức, khó phân thắng bại. Bất thình lình, bạn cảm thấy khí thế của Tiêu Hàn đã thay đổi. Đồ nhi ngoan của ta, con thực sự khiến sáu sư phải kinh ngạc đấy. Không ngờ con lại có thể tự mình tìm tòi, mà đạt tới trình độ như thế này. Nếu lúc đầu ngài thực sự coi con là đệ tử, thì chúng ta đã không đi đến bước đường này. Đan tôn giả thừa nhận tư chất của bạn là vô song, nhưng lão hoàn toàn không có ý định dừng tay. Giữa đất trời, một đóa hỏa liên rực rỡ từ từ nở rộ, tỏa ra hơi thở hủy thiên diệt địa. Bạn đã bay màu. Kết thúc mô phỏng lần này, bạn có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Cũng không tệ, vốn dĩ định đi theo con đường đan tháp, không ngờ đan tháp lại hỗn loạn như vậy. May mà ở Tam Giác vực đã lấy được Bích Hải Nhan Tâm. Hệ thống nhận tu 6 kết đan. Hệ thống đổi một lượt mô phỏng. Tiếp tục mô phỏng. Ngày đầu tiên bắt đầu mô phỏng, bạn theo tứ hải tiên minh đến bí cảnh. Ngày thứ 3, bạn cướp lấy Hoàng Tuyền Ma Đầu bay về phía Tam Tiên Thành. Ngày thứ 5, bạn nói cho thành chủ biết Quỷ Linh Tông sắp xâm lược, đồng thời bán Hoàng Tuyền Ma Đồ cho ông ta. Ngày thứ 10, bạn đến Tử Vân Tông. Tháng thứ 3, bạn trở thành trưởng lão luyện đan các. Năm thứ nhất, bạn khống chế tên béo Bản Đức, sai hắn làm việc cho mình. Năm thứ 2, bạn mang theo lò luyện đan đã được luyện hóa, đến đan tháp bái kiến Hỏa Tôn giả. Một ngày sau, Hỏa Tôn giả đã tiếp kiến bạn. Bạn nói thẳng vào vấn đề. Con là đệ tử của Đan Tôn giả, đến đây để nhận tổ quy tông và điều tra nguyên nhân sư phụ ra đi. Cái gì? Đan Tôn giả ư? Hắn mất rồi sao? Ngươi làm sao chứng minh? Là do sư phụ đích thân truyền dạy. Sư thúc à, lúc còn sống sư phụ từng nói, ở đan tháp người duy nhất ông ấy thân thiết chính là ngài. Sư phụ nói với con, năm đó người đánh trọng thương ông ấy chính là người của đan tháp. Chuyện này cần bàn bạc kỹ lưỡng. Ngươi cứ yên tâm ở lại đan tháp, đừng có đi lung tung, xin nghe theo lời tôn giả dặn dò. Vài ngày sau, Hỏa Tôn giả quay lại, bên cạnh có thêm một lão giả. Đây là Huyền Nhất trưởng lão của đan cốc, là bạn tâm giao của sư phụ ngươi, đặc biệt đến đây để cùng điều tra. Đừng quá gò bó, ta đến đây lần này chỉ để làm rõ chân tướng. Sao người của đan cốc cũng đến đây? Đan tháp là một tông môn luyện đan, còn đan cốc lại là một liên minh đan đạo khổng lồ hơn. Đa số đơn thuốc và kỹ thuật luyện đan trong thiên hạ đều có nguồn gốc từ đan cốc. Ta và Đan Tôn giả có quen biết lâu năm. Hôm nay đến đây, một là vì đau buồn, hai là muốn gặp truyền nhân của ông ấy. Có thể cho ta xem thử tuyệt học của Đan Tôn giả không? Bạn bắt quyết pháp ấn, lò đan rơi xuống đất, lòng bàn tay bùng lên ngọn linh hỏa đỏ rực. Đan tháp lại xuất hiện thêm một thiên kiêu rồi. Dám hỏi tiền bối, thiên kiêu trước đó là ai vậy ạ? Tất nhiên là sư phụ Đan Tôn giả của ngươi rồi. Bạn không chọn luyện chế các loại đan dược thông thường, mà thử sức luyện chế Nguyên Anh đan. Sau một nén nhang, một viên Nguyên Anh đan bay ra. Viên đan tròn trịa căng mọng, hương thơm ngào ngạt tỏa ra bốn phía. Từ thủ pháp của ngươi, ta đã thấy bóng dáng của Đan Tôn giả. Năm xưa ông ấy cũng ở kết đan kỳ mà luyện thành Nguyên Anh đan, khiến những kẻ cùng trang lứa ở đan cốc không ngóc đầu lên nổi. Về việc sư phụ ngươi ra đi, ngươi còn biết được những gì? Vạn bối biết không nhiều. Sư phụ trước khi mất chỉ nói một câu đồng môn tương tàn, những chuyện khác đệ tử không rõ. Đan Tôn giả có duyên nợ rất sâu với đan cốc. Mấy vị tiền bối trong cốc rất quan tâm đến chuyện này. Sau này người hãy ở lại đan tháp an tâm tu luyện. Từ hôm nay, người chính là đại sư huynh của đan tháp. Một tháng sau, bạn đang ngồi khoanh chân tu luyện trong phòng, đột nhiên cảm thấy một luồng khí lạnh lẽo áp sát. Sư thúc đã đến rồi, hà tất phải giấu đầu lòi đuôi. Vừa dứt lời, một bóng người từ từ hiện ra. Quả nhiên là anh hùng xuất thiếu niên, không hổ danh là đệ tử của Đan Tôn giả. Không biết sư thúc ghé thăm có việc gì quan trọng? Nhóc con, đừng có giở trò với ta. Mục đích thực sự của ngươi khi đến đan tháp là gì? Con đến đan tháp lần này chính là để điều tra nguyên nhân sư phụ ra đi, tìm ra kẻ đứng sau màn. Nói vậy là ngươi đã biết kẻ nào ra tay làm bị thương sư phụ ngươi rồi. Đúng vậy, con biết. Dẫu cho ngươi biết thì đã sao? Đây là đan tháp, nếu muốn xử lý ngươi chỉ dễ như trở bàn tay.
Hừ, ngươi cười cái gì? Cười ông thật ngu ngốc. Đàn cốc đã bắt đầu điều tra nguyên nhân sư phụ ra đi. Hơn nữa còn có mấy vị tiền bối hóa thần kỳ rất quan tâm đến chuyện này. Nếu ông ra tay, đàn cốc nhất định sẽ điều tra đến cùng. Đến lúc đó ông nghĩ mình có thể thoát khỏi liên can không? Rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Hợp tác, chỉ cần ông đồng ý hợp tác với con có thể đưa cho ông thứ ông muốn. Ta đường đường là tu sĩ Nguyên Anh kỳ. Ngươi có thứ gì mà lay động được ta? Ví dụ như phần liên tuyệt. Phần liên tuyệt sao lại ở trong tay ngươi? Sư thúc đừng vội. Trong tay con chỉ có nửa quyển phần liên tuyệt thôi. Chỉ có nửa quyển. Nửa còn lại đâu? Đó chính là mấu chốt để con hợp tác với sư thúc. Con cần sự giúp đỡ của sư thúc mới lấy được nửa kia. Phần liên tuyệt. Xử lý ngươi thì nửa quyển này cũng thuộc về. Nếu sư thúc ra tay, em rằng ngay cả bóng dáng nửa quyển này sư thúc cũng không chạm tới được đâu. Nói đi, ngươi muốn làm gì? Con muốn linh hỏa của đan tháp. Ngươi mơ mộng quá rồi. Đóa u minh quỷ hỏa đó đang nằm trong tay Thái thượng trưởng lão Đan Lão Tiên. Đan Lão Tiên là người phương nào? Tại sao con chưa từng nghe danh? Đan Lão Tiên ít nhất cũng đã sống hơn 10 vạn năm. Từ lâu đã không còn màng thế sự. Muốn lấy được u minh quỷ hỏa từ tay lão gần như là chuyện bất khả thi. Vậy hiện tại tu sáu của Đan Lão Tiên ở mức nào? Chuyện này không ai biết được. Lão tiền bối đã lâu lắm rồi không xuất hiện trước thế gian. Thế bao giờ thì giao phần liên tuyệt cho ta? Đây là phần đầu của phần liên tuyệt. Chỉ có thể tu luyện đến kim đan kỳ. Bắt muốn tu luyện môn công pháp này, bắt buộc phải có linh hỏa trợ giúp. Linh hỏa của đan tháp do Đan Lão Tiên nắm giữ, còn hoàn toàn không thể chạm vào. Đan cốc tuy cũng có vài loại linh hỏa, bắt muốn đạt được thì khó hơn lên trời. Vẫn còn một nơi có khả năng sở hữu linh hỏa. Có chuyện gì vậy? Máy mô phỏng không còn nằm trong tầm kiểm soát nữa. Sao lại phải quay về Tử Vân Tông rồi? Tập trước, bạn đã dùng mưu kế thành công lôi kéo Đan tôn giả. Năm thứ 6, bạn dẫn theo Linh tôn giả đến phường thị Tử Vân Tông. Lúc này Tiêu Hàn cũng đang ở đây luyện đan để bán, muốn thông qua đó để gia nhập Tử Vân Tông. Bạn hiểu rất rõ ý đồ của Tiêu Hàn, liền nói với Linh tôn giả rằng chỉ khi phô diễn được kỹ thuật luyện đan phi phàm mới có thể thu hút được sự chú ý của Tử Vân Tông. Linh tôn giả nghe xong thì vô cùng mừng rỡ, ngay lập tức mở một sạp đan dược ở phía đông phường thị, đối đầu trực tiếp với Tiêu Hàn ở phía tây. Bạn âm thầm quay về Tử Vân Tông trước, báo cho tông chủ Tử Vân Tông phải cảnh giác cao độ. Phường thị vừa xuất hiện hai kẻ có mưu đồ bất chính, đang có ý định đánh cắp linh hỏa của tông môn. Năm thứ 7, dưới chân núi Tử Vân Tông đã nổ ra một trận chiến lớn. Theo lời kể của đệ tử Tử Vân Tông, là hai luyện đan sư ở phường thị vì tranh giành địa bàn mà đánh nhau kịch liệt. Bạn hiểu rằng chỉ cần Linh tôn giả và Tiêu Hàn đấu đá, Tiêu Hàn sẽ không còn tâm trí đâu mà lo việc khác. Năm thứ 8, Bản Đức xây dựng ở Tam Giác Vực một mạng lưới thông tin để dò la tin tức. Đồng thời hắn nói cho bạn biết Thiên Huyền Đạo Cung đã có tin tức về linh hỏa. Bạn lập tức lên đường đến Tam Giác Vực. Năm thứ 10, bạn hô hào kêu gọi thành lập đạo minh tại Tam Giác Vực. Năm thứ 12, bạn lập ra bảng xếp hạng kẻ ác Tam Giác Vực để khích lệ các tu sĩ ở Tam Giác Vực. Năm thứ 13, 3 vị tu sĩ kết đan kỳ ngưỡng mộ danh tiếng mà tìm đến, gia nhập đạo minh. Năm thứ 14, 3 vị thành chủ của Tam Tiên thành gia nhập đạo minh, cùng đi với họ còn có hàng vạn tán tu. Năm thứ 16, nhờ vào những viên đan dược mình luyện ra, bạn thành công lôi kéo được Ngũ Độc lão nhân và Hắc Tâm lão nhân. Năm thứ 18, thông qua mạng lưới thông tin của Bản Đức, bạn đã liên lạc được với Linh tôn giả. Linh tôn giả lúc này đang bị thế lực đứng sau Đan tôn giả và Tiêu Hàn truy đuổi gắt gao như chó mất nhà, vô cùng thảm hại. Năm thứ 20, một thiên kiêu tên là Lý Hạo đột nhiên nổi danh, tiếng tăm vang dội. Mới ở tuổi thanh niên mà hắn đã đạt tới kết đan kỳ. Năm thứ 21, dưới sự sắp xếp tỉ mỉ và cổ tay cứng rắn của bạn, các thế lực tiền đạo ở Tam Giác Vực cuối cùng đã hợp nhất xong. Tất cả đều quy tụ dưới trướng của bạn. Năm thứ 22, bạn dẫn đầu đại quân đạo minh, rầm rộ kéo quân thẳng tiến Thiên Huyền Đạo Cung, yêu cầu bọn họ phải giao nộp Niết Bàn Chi Hỏa. Một trận chiến lớn cứ thế bùng nổ. 3 vị lão tổ Nguyên Anh kỳ của Thiên Huyền Đạo Cung đã bị Ngũ Độc lão nhân dưới trướng của bạn cùng với Hắc Tâm lão nhân và Linh tôn giả kiềm chế. Những đệ tử còn lại của Thiên Huyền Đạo Cung về số lượng thì hoàn toàn không phải đối thủ của đạo minh, kẻ thì hoảng sợ bỏ chạy hoặc bị xử lý ngay tại chỗ. Bạn chiếm đoạt Niết Bàn Chi Hỏa với thế như trẻ tre. Thật là, mình đúng là có tố chất làm phản diện mà. Năm xưa, tiền thân với linh căn hạ phẩm, từng bị Thiên Huyền Đạo Cung từ chối phũ phàng. Giờ đây mình lại quay về chốn cũ theo cách này. Cảm giác này đúng là thật kỳ diệu. Không bái sư được thì đánh vào trong cũng chẳng sao. Bạn dẫn dắt đạo minh đánh chiếm Thiên Huyền Đạo Cung, mạnh mẽ đoạt lấy Niết Bàn Chi Hỏa. Hành động này làm chấn động toàn bộ các môn phái tiên đạo. Cái tên của bạn cũng nhờ sự kiện này mà nổi danh khắp nơi. Chỉ là danh tiếng này phần lớn đều là tiếng ác. Năm thứ 33, bạn bắt đầu luyện hóa Niết Bàn Chi Hỏa. 4 đoàn hỏa diễm xoay tròn đuổi bắt trong cơ thể bạn.
Cuối cùng dung hợp là một. Cảnh giới của bạn đã đột phá tới kết đan trung kỳ. Thực lực tăng thêm một bậc. Năm thứ 34, Lý Hạo công bố một bí mật động trời cho thế gian biết. Bạn và hắn vốn dĩ là anh em họ. Mẹ của bạn là kẻ lòng dạ xà tử, để giúp bạn có được linh căn, đã dùng bí thuật để cướp đi thiên linh căn của hắn. Nhưng hắn sau khi bị cướp mất linh căn, lại nhờ nghị lực phi thường mà một lần nữa thức tỉnh thiên linh căn. Lời này vừa nói ra, cả giới tu tiên đều xôn xao bàn tán. Đạo Minh chịu ảnh hưởng từ chuyện này, quân tâm rệu rã, rất nhiều người đã âm thầm bỏ trốn. Đệ tử Tam Tiên Thành cũng rời khỏi Đạo Minh. Năm thứ 35, Đan Tôn giả cùng đệ tử Tiêu Hàn quay về Đan Tháp và vạch trần những hành xáo xấu xa dối thay của bạn cho thế gian. Đan Tôn giả tố cáo bạn là kẻ vong ân bội nghĩa, hại chết ân sư, dùng kịch độc hại lão chỉ còn lại nguyên thần sống vất vưởng. Câu nói này vừa thốt ra, Tử Vân Tông lập tức cắt đứt quan hệ với bạn. Đan Tháp thậm chí còn treo thưởng lấy mạng bạn, hứa sẽ luyện chế bổ thiên đan cho ai xử lý được bạn. Năm thứ 36, tình cảnh bị mọi người xa lánh càng lúc càng trầm trọng. Ngũ Độc lão nhân và Hắc Tâm lão nhân tuyên bố rời khỏi Đạo Minh, khẳng định không muốn đứng cùng hàng với kẻ ác hại thầy, mà làm chuyện xấu. Hàng loạt đệ tử kết đan kỳ cũng nối đuôi nhau bỏ chạy. Đạo Minh mà bạn dày công gây dựng đã tan rã hoàn toàn. Cuối cùng chỉ còn lại Bàn Đức đang bị bạn dùng bí pháp khống chế, và một linh tôn giả đang bị Đan Tháp truy lùng, vẫn còn ở bên cạnh bạn. Ngươi đã không còn đường lui nữa rồi, hôm nay đừng mong thoát được. Chuyện năm xưa trong lòng ta có hổ thẹn, cho nên ta vẫn luôn nhượng bộ không ra tay với ngươi. Nhưng ngươi lại ép người quá đáng, nhất quyết muốn loại bỏ đến cùng. Vậy thì hãy xem thử dụng cụ đặc biệt của ta có sắc bén hay không. Quyền của ta cũng chẳng lẽ lại không đáp lại. Năm thứ 39, bạn và Lý Hạo đã nổ ra một trận chiến long trời lở đất. Nhưng bàng hoàng phát hiện ra thể xác hắn cực kỳ cường hãn, cứ như là thân thể kim cang bất hoại vậy. Đến cả 4 loại linh hỏa mà bạn luôn tự hào cũng không thể làm tổn hại. Một phần hào mà linh tôn giả lại muốn đánh lén Lý Hạo, nhưng lại bị sấm sét từ trên trời rơi xuống xử lý gọn. Trong lòng bạn chấn động dữ dội, cuối cùng cũng nhìn thấu được thực lực đáng sợ đứng sau Lý Hạo. Nhưng ngay khoảnh khắc tiếp theo, một tia sét đánh gục bạn, bạn đã bay màu. Kết thúc mô phỏng lần này, bạn có thể chọn một trong các phần thưởng sau. Sấm sét ở đâu ra mà kinh khủng thế, có thể xử lý gọn một linh tôn giả nguyên anh kỳ chỉ trong tích tắc. Đây chính là thế lực đứng sau Lý Hạo sao? Hệ thống nhận lấy tu 6 kết đan trung kỳ. Cả hai lần mô phỏng đều nhận được sức mạnh của cả tam giác. Bản thân mới trở nên cao ngạo như vậy. Lần mô phỏng tới nhất định phải sống lâu một chút, chỉ có sống tiếp mới có thể tiên tri tương lai. Hệ thống đổi một lượt mô phỏng, tiếp tục mô phỏng. Tháng đầu tiên bắt đầu mô phỏng. Ta quyết định ra hải ngoại làm tán tu, thầm lặng tu luyện. Tháng thứ 2, vì diện mạo hiền lành nên một tán tu đã chú ý đến ta, mời ta cùng đi thám hiểm hải ngoại. Ta khẽ trầm ngâm, rồi đồng ý với yêu cầu của lão giả. Tháng thứ 3, ta theo lão giả vượt đại dương, đến một hòn đảo nhỏ linh khí dồi dào. Ta đang định đi sâu vào khám phá, lại phát hiện 3 tên tán tu không biết xuất hiện ở rìa hòn đảo từ lúc nào. Từng tên một ánh mắt tham lam, rõ ràng là ông ý đồ xấu. Ngay cả lão giả bên cạnh ta từ lúc nào cũng đã đứng cùng phe với đối phương. Ta hiểu rằng mình đã trúng kế, lửa giận trong lòng dâng trào, một kiếm xử lý 3 tên tán tu, không kịp xin tha đã hóa thành tro bụi. Tháng thứ 4, ta vừa vào một hòn đảo, lại vô tình xông vào lãnh địa của kẻ khác. Một trận đấu đá không hề yên bình. Còn chưa kịp nhặt đồ, một tu sĩ Nguyên Anh bỗng nhiên xuất hiện. Nổi giận vì ta đã tiễn đồ đệ hắn đi, ta quay người bỏ chạy. Ta khéo léo lựa chọn hòn đảo lớn, làm lộ trình trốn chạy, cố ý chọc giận các cao thủ trên đảo. Đó là lý do khiến người bị truy đuổi. Tu sĩ Nguyên Anh rơi vào hỗn chiến với họ, còn ta thì thừa cơ thoát thân. Trong vài năm tiếp theo, ta đã trải qua đủ loại lừa lọc, đồ oan hãm hại. Những trải nghiệm này giúp ta trưởng thành nhanh chóng. Năm thứ 8, trên một hòn đảo hẻo lánh, tìm được một nơi yên tĩnh, tâm huyết luyện đan, nâng cao tu 6. Năm thứ 10, ta tình cờ gặp một tu sĩ đến rèn luyện. Ta từ miệng hắn biết được tu tiên giới gần đây đang biến động. Tử Vân thần hỏa của Tử Vân Tông đã bị một tu sĩ tên Tiêu Hàn trộm mất. Quỷ Linh Tông bành trướng khắp nơi, thôn tính các tiên môn vừa và nhỏ. Năm thứ 20, ta rời xa tranh chấp, tĩnh tâm luyện đan tu luyện, không hỏi thế sự. Năm thứ 30, thế lực Quỷ Linh Tông như dịch bệnh lan ra hải ngoại. Ta vốn định lần nữa lánh đời, lại nghe tin những bằng hữu từng kề vai chiến đấu đều bị Quỷ Linh Tông xử lý. Trong cơn bi phẫn, ta quyết định không trốn tránh nữa, quyết đấu một trận sinh tử với đám đệ tử ma đạo này. Năm thứ 55, trải qua mấy chục năm đẫm nước đỏ, cuối cùng cũng phá cảnh, bước vào kết đan hậu kỳ. Vì danh lẫy lừng vang khắp hải ngoại, vô số tán tu coi ta là tấm gương, tôn ta là hào kiệt. Năm thứ 57, vì tránh né lão ma Nguyên Anh truy đuổi, vô tình rơi vào một động phủ bí ẩn. Sau một hồi tìm kiếm, hóa ra nơi này là di tích của một hóa thần kiếm tu. Mảnh đất phúc trạch đã nhận được 3 đạo linh lực kiếm khí cùng một quyển kiếm quyết tuyệt thế, Vạn Kiếm Quy Tông.
Năm thứ 64, ta vân du tứ hải rèn luyện, tìm thấy Ma Châu ẩn giấu, lại chưa mời lão Ma Nguyên Anh truy đuổi. Giây phút sinh tử, ta kích hoạt một đạo kiếm khí hóa thần để lại. Trong chốc lát kiếm quang ngút trời chiếu rọi ngàn dặm. Lão Ma Nguyên Anh lập tức bị xử lý dưới kiếm khí. Năm thứ 71, Tử Vân Tông bị Quỷ Linh Tông xóa sổ. Cả tông môn trên dưới không còn ai sống sót. Ngay cả hóa thần lão tổ trong tông cũng bặt vô âm tín. Năm thứ 80, Thiên Huyền Đạo Cung sụp đổ dưới móng vuốt của Quỷ Linh Tông. Năm thứ 81, tu 6 của ta đạt tới kết đan đỉnh phong. Chỉ còn cách Nguyên Anh kỳ một bước chân. Năm thứ 90, đàn tháp bị tiêu diệt. Uy thế Quỷ Linh Tông như cầu vồng, khiến các tu tiên giả khiếp sợ. Nhìn lại, Quỷ Linh Tông trỗi dậy mạnh mẽ, lần lượt xóa sổ Tử Vân Tông, Thiên Huyền Đạo Cung và đàn tháp. Năm thứ 99, bước chân tấn công của Quỷ Linh Tông lại bị một thế lực tên là Bổ Thiên Minh chặn lại. Được biết, lão tổ Quỷ Linh Tông khi công phá Bổ Thiên Minh đã bị một đạo lôi đỉnh đánh trúng. Cuối cùng lão tổ Quỷ Linh Tông trọng thương rút lui. Minh chủ Bổ Thiên Minh Lý Hạo 1 tháng sau đã đột phá thành công đến hóa thần cảnh giới, bắt đầu dẫn quân phản công. Ta nghe được tin này, trong lòng chấn kinh, đan xen nỗi hụt hẫng về tình anh em thuở xưa. Lẽ ra nên cùng nhau chống lại ngoại địch, thế nhưng vì mẹ ta tước đoạt linh căn của đối phương, khiến giữa hai bên kết thành mối thù không thể hóa giải. Năm thứ 100, Tiêu Hàn thành công đột phá hóa thần kỳ. Hắn hợp nhất lực lượng của toàn bộ Tam Giác vực cùng nhiều cường giả môn phái tấn công Quỷ Linh Tông. Lão tổ Quỷ Linh Tông mất tích. Năm thứ 120, đối mặt với sự trỗi dậy của song hùng Tiêu Hàn và Lý Hạo, ta cảm thấy sâu sắc thực lực của mình không đủ, quyết định bế quan, dốc lòng tu luyện, dốc sức để đột phá Nguyên Anh cảnh giới. Năm thứ 165, ta vẫn dừng lại ở kết đan đỉnh phong. Khổ tu mấy chục năm lại chẳng tiến triển chút nào, lòng ta nảy sinh phiền muộn, rời khỏi động phủ. Năm thứ 230, hành trình du ngoạn dài đằng đẵng cũng chẳng đem lại hy vọng đột phá nào. Ta vẫn không thể chạm tới ngưỡng cửa Nguyên Anh. Năm thứ 380, ta thành lập một môn phái, rộng mở thu nhận môn đồ, dốc hết tâm can truyền dạy. Năm thứ 420, trong đệ tử của ta cuối cùng cũng có người đột phá kết đan kỳ. Ta vui mừng khôn xiết, nhưng cũng cảm thấy đại hạn của mình sắp đến, dự định cưỡng ép đột phá. Năm thứ 430, ta khoanh chân mà ngồi, huy động toàn bộ linh lực xung kích vách ngăn Nguyên Anh. Mấy đạo thiên lôi ầm ầm giáng xuống, ta gắng gượng thân xác trọng thương, cuối cùng cũng ngừng kết trong đan điền một Nguyên Anh tàn khuyết. Tuy nhiên cái giá của việc cưỡng ép đột phá rất lớn, hậu nguyên không tăng mà còn giảm. Năm thứ 440, ta lặng lẽ tọa hóa trong động phủ. Một thế hệ truyền kỳ cứ thế khép lại. Lần mô phỏng này kết thúc, ngươi có thể chọn lấy một trong các phần thưởng sau. Xem ra người em họ này còn khủng khiếp hơn tưởng tượng. Quỷ Linh Tông suýt chút nữa xóa sổ toàn bộ tiền đạo nhưng lại bại dưới tay Lý Hạo. Luồng sấm sét phía sau hắn rốt cuộc là gì? Hơn nữa thiên phú của hắn cũng thật đáng sợ, chỉ trăm năm đã từ luyện khí kỳ đạt tới hóa thần cảnh. Hệ thống Nguyên Anh tàn khuyết này là sao? Ký chủ chọn Nguyên Anh tàn khuyết sẽ khiến căn cơ bị hủy. Chọn từ bỏ có thể nhận được một cơ hội lựa chọn. Vậy ta từ bỏ Nguyên Anh tàn khuyết, chọn tu 6 kết đan viên mãn và 6 vạn linh thạch. Hệ thống đổi thêm một lượt mô phỏng nữa. Tiếp tục mô phỏng. Mô phỏng bắt đầu. Tháng đầu tiên, ngươi bế quan trong phòng củng cố cảnh giới. Linh khí bao quanh thân thể, khiến ngươi cảm thấy vô cùng sảng khoái. Tháng thứ 3, ngươi áp chế tu 6 ở luyện khí tầng 4. Đến Tứ Hải Thương Hội, Triệu Đại Bảo nhìn thấy lò luyện đan liền sáng mắt lên. Tiểu bối, lò luyện đan này ngươi lấy từ đâu ra vậy? Ta tình cờ nhận được trong một di tích thượng cổ, suýt chút nữa là đăng xuất trong đó luôn rồi. Triệu Đại Bảo nghe vậy, trong mắt lóe lên một tia âm hiểm. Ngươi cười lạnh trong lòng, nhưng bề ngoài lại không để lộ sắc thái gì, ngược lại còn tỏ vẻ hứng thú tán gẫu với Triệu Đại Bảo. Dò la xem giữa Tứ Hải Thương Hội và Đan Tôn giả liệu có mối liên hệ nào không? Chính là hắn đến Tứ Hải Thương Hội trộm bảo vật bị bắt của tang. Hừ, ngươi không che giấu nữa, lập tức giải phóng uy áp kết đan kỳ. Sắc mặt Triệu Đại Bảo đại biến, ngươi túm lấy Triệu Đại Bảo, tra hỏi hắn về chuyện của Đan Tôn giả và Tiêu Hàn. Triệu Đại Bảo sợ đến mức hồn siêu phách tán, vội vàng cầu xin tha thứ, khẳng định chưa từng nghe qua hai người này, chỉ là thấy tu 6 của ngươi thấp kém nên nhất thời nảy sinh lòng tham. Xem ra giữa Tứ Hải Thương Hội và Đan Tôn giả không có mối liên hệ trực tiếp nào. Vậy tại sao ở phần 6, Tứ Hải Tiên Minh lại bắt Hạ Hiểu Thiền đi? Chẳng lẽ chỉ là trùng hợp thôi sao? Tháng thứ 4, ngươi áp chế tu 6 ở trúc cơ hậu kỳ và ngụy trang bản thân thành ma tu, tiến về phản 6 thế lực của Quỷ Linh Tông, định thám thính nguyên nhân bọn chúng đột ngột trỗi dậy. Đứng lại, đạo hữu, ta thấy ma khí quanh người người rất tinh thuần, tu 6 chắc chắn không thấp, có muốn cùng lập đội đi thám hiểm không? Tháng thứ 5, ngươi gặp một ma tu tên là Lâm Hạo. Hắn mời ngươi cùng tiến vào bí cảnh thám hiểm. Cái tên này khiến ngươi cảm thấy kinh ngạc,
cũng vì hắn trùng tên trùng họ với em họ của ngươi. Tháng thứ 6, ngươi cùng Lâm Hạo đi sâu vào bí cảnh. Ma khí nồng nặc tràn ngập trong không khí. Đủ loại ma vật ẩn nấp trong bóng tối. Các ngươi vượt qua mọi khó khăn, giao chiến với vô số ma vật. Tháng thứ 7, các ngươi chạm trán một con yêu ma kết đan đỉnh phong. Con lão ma này thực lực cực mạnh, ma khí ngập trời. Ngay khi ngươi chuẩn bị dốc sức liều mạng, lão ma đột nhiên bị một đạo sét bỗng nhiên xuất hiện từ hư không đánh trúng. Lý Hạo nắm bắt cơ hội, một đấm đập tàn xác lão ma. Ngươi thầm quan sát tất cả những điều này, trong lòng ngày càng chấn động. Tháng thứ 8, các ngươi lại chạm trán một lão ma thực lực mạnh mẽ. Ngay khi người nghĩ sắp có một trận ác chiến, lão ma vậy mà lại bị sét đánh trúng. Lý Hạo nắm bắt cơ hội dễ dàng xử lý nó. Tháng thứ 9, các ngươi hiếm khi gặp phải một con ma vật giả cấp Nguyên Anh kỳ. Ma khí hung hãn quét tới, chấn động tâm can. Ngươi vì bảo vệ bản thân, định quay người bỏ chạy. Thế nhưng con lão ma đó cũng thật kỳ lạ, bị sét đánh trúng. Lý Hạo tiến lên giải quyết xong cái tên ma đầu Nguyên Anh kỳ này. Hết lần này tới lần khác trùng hợp khiến ngươi hiểu ra, Lý Hạo này chính là em họ của ngươi. Ngươi quyết định tiếp tục ẩn giấu thân phận, âm thầm quan sát Lâm Hạo. Tháng thứ 12, các ngươi lại chạm trán một lão ma Nguyên Anh kỳ, bị sét đánh trúng đến mất khả năng phản kháng. Lý Hạo dễ dàng xử lý nó. Càng tiến sâu vào khu vực trung tâm bí cảnh, thực lực ma vật các ngươi gặp càng mạnh. Thấp nhất cũng là Kim Đan kỳ. Điều khiến người chấn kinh chính là các ngươi phát hiện đệ tử Quỷ Linh Tông ở khu vực trung tâm. Bọn chúng vậy mà lại chung sống hòa bình với ma vật trong bí cảnh. 1 năm lẻ 1 tháng, sau khi các người lại bỏ một đệ tử Quỷ Linh Tông Nguyên Anh kỳ xong, toàn bộ bí cảnh bỗng nhiên phát ra tiếng nổ đi đùng chấn động. Mặt đất cũng theo đó mà rung chuyển dữ dội. Lý Hạo cũng nhận ra có sự thay đổi, lập tức gọi người cùng chạy trốn. Trong lúc các ngươi liều mạng chạy trốn, ngươi quay đầu nhìn lại, một hơi thở vượt xa Nguyên Anh đang nhanh chóng áp sát. Lòng ngươi vô cùng hãi hùng, không ngờ Quỷ Linh Tông lại phái một đại năng hóa thần kỳ đến canh giữ bí cảnh ngay tại đó. Khi lão quái hóa thần sắp đuổi kịp các ngươi, một đạo sét từ trên trời rơi xuống, giáng mạnh vào người lão quái. Các ngươi nhân cơ hội đó thoát khỏi bí cảnh. 1 năm lẻ 2 tháng, các ngươi đến một ngôi làng cổ xưa. Ở đầu làng có một cái cây khô héo đen kịt, vô cùng bắt mắt. Lý Gia Thôn là tổ địa của gia tộc Lý thị chúng ta. Từ lúc ta biết chuyện đã luôn sống ở đây. Tộc trưởng lão Gia nói, ta không phải là người gốc Lý Gia Thôn. Năm đó khi ta thoi thóp đến Lý Gia Thôn, chính cái cây này đã cứu ta. Ngươi chú ý thấy khi Lâm Hạo nói những lời này, trong ánh mắt tràn ngập hận thù. Ngươi giả vờ quan tâm hỏi hắn, năm đó rốt cuộc đã trải qua chuyện gì, tại sao lại thoi thóp như vậy? Ta từng lớn lên trong một gia đình đầy ấm áp, có cha mẹ thương yêu, có gia tộc lớn mạnh. Thế nhưng bác gái ta đã dùng thủ đoạn độc ác tước đoạt thiên linh căn của ta. Cha mẹ bất đắc dĩ mới đưa ta đến đây tĩnh dưỡng. Không ngờ lại một lần nữa gặp được thụ thần. Nghe xong lời kể của hắn, ngươi thản nhiên dò hỏi lai lịch và thân phận của thụ thần. Lý Hạo nói chính hắn cũng không biết lai lịch của thụ thần. Ông ấy giống như một ẩn số. Sau khi cha mẹ đưa hắn tới đây, thụ thần liền xuất hiện. Ha ha, ngươi đừng ngụy trang nữa. Ta đã nhìn thấu thân phận của ngươi rồi. Trong lòng ngươi đã theo bản năng muốn quay người bỏ chạy. Ta vừa nhìn đã biết ngươi không phải ma tu, mà là một tu sĩ tiên đạo chính thống. Ngươi khựng lại, không còn gì để nói. Lý Hạo này sao cứ ngáo ngơ vậy nhỉ? Năm thứ 2, ngươi ổn định cuộc sống tại Lý Gia Thôn. Qua trò chuyện với dân làng biết được, Lý Gia Thôn chính là tổ địa của toàn bộ gia tộc các ngươi. Năm thứ 5, thiên linh căn của Lý Hạo hoàn toàn hồi phục. Tu 6 cũng đột phá đến kết đan kỳ.